Kịch Trung Review kính chào quý vị. Bản tin mới nhất của đài chúng tôi, tổng tài tập đoàn Thịnh Thị, Thịnh Dục Phong vẫn hôn mê suốt 1 tháng qua sau tai nạn giao thông. Theo nguồn tin tiết lộ, Thịnh Minh Uyên lấy lý do nhà họ Thịnh, lấy cớ nhà họ Thịnh không có người nối dõi, yêu cầu bầu lại người thừa kế. Dục Phong, con mau tỉnh lại đi. Chú hai của con, ông ta đang lôi kéo các cổ đông. Hắn rêu rao rằng nhà họ Thịnh không có hậu duệ, muốn ép mẹ phải giao lại công ty cho hắn thừa kế. Rõ ràng là hắn muốn cướp lấy Thịnh Thị. Đây là tâm huyết cả đời của cha con để lại mà. Đứng lại, đừng chạy. Đừng chạy, đứng lại đó. Cầu xin anh, cứu tôi với, có người đang đuổi theo tôi, buông ra. Không, không, tôi xin anh, làm ơn cứu tôi với. Người đâu rồi, chạy đi đâu mất rồi, có phải ở đằng kia không? Đừng cử động. Nhanh. Lại để nó chạy thoát rồi, đại tiểu thư mà biết thì chúng ta xong đời. Người đi rồi. Cô có thể đi. Là cô chủ động trêu ghẹo tôi trước. Nhưng tôi nhất định sẽ chịu trách nhiệm với cô. Tại sao? Ba mẹ, chị, mọi người rõ ràng đã đuổi tôi ra khỏi nhà họ Hạ rồi. Tại sao còn muốn lợi dụng tôi nữa? Cẩn thận. Cẩn thận. Bác sĩ, con trai tôi có phản ứng rồi. Cô tỉnh rồi à? Tuyệt đối đừng cử động mạnh. Cô đang mang thai đấy, phải biết giữ gìn sức khỏe. Tôi mang thai rồi sao? Y tá, còn người đàn ông đã cứu tôi đâu? Anh ấy sao rồi? Người đàn ông nào cơ? Không được, tôi phải đi tìm anh ấy. Mẹ ơi, con chạy hết nổi rồi. Tự an ngoan, sự nghiệp bán hàng rong của chúng ta chỉ mới vừa khởi sắc thôi. Nếu bị họ tóm được thì không kiếm tiền được nữa đâu. Con phải cố gắng kiên trì nhé. Dạ được rồi. Ai bảo số mẹ con mình khổ chi. Con trai chính là người phụ nữ này. Cô ta đã đâm trúng mẹ. Thì ra chính là cô đâm trúng mẹ tôi hả? Bồi thường đi. 200.000 tệ. Thiếu một xu cũng không sao đâu. 200.000 tệ. Các người đang tống tiền à? Rõ ràng là mẹ anh. Lúc tôi đang bày hàng bán thì cô cố tình tới ăn vạ, còn đòi đến bệnh viện tốt nhất Giang Bắc này, bắt tôi phải trả viện phí nữa. Đúng thế đấy. Chẳng phải bà bảo bị ngã đau mông sao? Sao giờ lại ôm mặt thế kia? Liên quan gì đến nhóc chứ? Hôm nay nếu tôi không lấy được tiền thì tôi sẽ sống chết với cô ở đây. Chỉ cần cô dám vác hàng ra bán ngày nào, tôi cũng sẽ tới tìm cô để xem cô làm ăn kiểu gì. Thích thì chiều, ai sợ ai chứ, xem ai lì hơn ai. Tự an, đi mua cho mẹ ly cà phê đi. Mẹ chuẩn bị đại chiến một phen đây. Dạ. Ồ, cô cũng gớm ghê đấy nhỉ. Đã 5 năm rồi. Dục Phong, nếu con còn không tỉnh lại, nhà họ Thịnh thực sự giữ không nổi nữa rồi. Tôi không đồng ý giao tập đoàn Thịnh Thị cho Thịnh Minh Uyên. Chị dâu, chị bỏ cuộc đi. Anh tôi mất từ lâu rồi. Giờ Dục Phong lại đang hôn mê bất tỉnh. Có khi cả đời này cũng chẳng tỉnh lại được. Ngoại trừ tôi ra thì không ai hợp hơn đâu. Chú đừng hòng. Bác sĩ đã nói rồi, Dục Phong có thể tỉnh lại bất cứ lúc nào. Hơn nữa Thịnh Thị là do chính tay chồng tôi gây dựng nên, là nỗ lực xương máu của Dục Phong sau khi tiếp quản. Chú đã từng góp chút công sức nào chưa? Thì đã sao chứ? Tôi họ Thịnh thì nó phải thuộc về tôi. Tập đoàn Thịnh Thị này dù sao cũng mang họ Thịnh mà.
Hiện giờ người mang huyết thống nhà họ Thịnh cũng chỉ còn lại mình Minh Uyên thôi. Bội Lan à, quy tắc của công ty là phải giao công ty cho người thừa kế có quan hệ huyết thống, giao cho người ngoài chúng tôi cũng không yên tâm được. Ngày mai sẽ bỏ phiếu tại đại hội cổ đông. Tôi tin rằng mọi người sẽ có sự lựa chọn sáng suốt. Trợ lý Lý, hãy làm theo lời tôi dặn, phái người đi tìm một bé trai khoảng 5 đến 6 tuổi. Phu nhân, đây quả là một nước cờ mạo hiểm. Bà chắc chắn chứ? Tôi chắc chắn. Chỉ cần tìm được đứa trẻ đó giả làm cháu nội tôi, bao nhiêu tiền tôi cũng chi. Bà nội, cháu vừa gọi ta là gì? Bà nội, bà không cần tìm người khác nữa đâu. Cháu có thể giả làm cháu nội của bà. Kỹ năng diễn xuất của cháu đỉnh lắm đấy. Giống quá rồi. Cứ như thể đúc cùng một khuôn với Luật Phong lúc nhỏ vậy. Không đúng, Luật Phong gặp tai nạn xe từ 5 năm trước, sao có thể là cháu nội của ta được chứ? Bà nội, chúng ta thương lượng chút đi. 1 triệu tệ, cháu sẽ làm cháu nội của bà. 2 triệu tệ. Không phải đâu à, bà nội, con chỉ cần 20 vạn thôi là đủ rồi. Con đồng ý làm cháu nội của bà. 20 vạn sao? Số đó có đủ không? Đủ ạ. Mẹ con bảo làm người không được tham lam quá. Thưa bà, số tiền này vừa vặn có thể giúp mẹ con một việc rất lớn. Thằng bé này không chỉ có diện mạo giống hệt, mà đến cả tính cách cũng y đúc Dược Phong. Đám người nhà họ Thịnh đó nhất định sẽ không chút nghi ngờ. Được, bà đồng ý. Tuyệt quá, hợp tác thành công nhé. Bước cuối cùng là phải hỏi xin ý kiến đồng ý của mẹ con đã. Bà nội, đi theo con ạ. Các người đòi tận 20 vạn à? Không thấy nực cười sao? Nếu bà ấy cứ nằm lì ra đó thì cả đời này của cô đừng mong có được một ngày bình yên. Nhìn xem cô làm mẹ tôi mệt lử ra rồi này. Cô đó, hôm nay cô đừng hòng rời khỏi đây. Tự An sao giờ này vẫn chưa về nhỉ? Ái chà, mệt đến mức khát khô cả cổ rồi. Nếu cô không đưa tiền thì cũng được thôi. Hay là kết hôn với con trai tôi đi. Mau chóng sinh cho tôi một đứa cháu đích tôn. Thế thì 20 vạn này xóa nợ luôn. Đúng. Chính là anh ta sao? Một gà ế chỏng chơ, đầu óc bả đậu. Cô dám chửi con trai tôi à? Tôi không cần biết. Hôm nay cô bắt buộc phải đi theo tôi. Làm cái gì thế? Mẹ ơi, con sắp có vợ rồi. Buông tôi ra. Vợ ơi. Thả cô ấy ra. Mau bỏ tay ra. Mấy người làm cái trò gì vậy? Các người là ai hả? Tôi cảnh cáo các người đấy, đừng có đụng vào tôi. Đây là bà nội của cháu. Bà ấy còn là một đại tổng tài đấy. Các người mà đắc tội với bà ấy thì coi như sắp đi chầu ông bà ông vải rồi. Hai kẻ tống tiền này lại còn dám hành hung người khác. Đưa chúng vào đồn cảnh sát ngay cho tôi. Giao cho bên đó xử lý. Còn muốn cưới vợ cơ đấy. Phen này thì đừng hòng ra ngoài. Không dám nữa ạ. Chúng tôi biết lỗi rồi. Tiền bạc gì chúng tôi không lấy nữa đâu. Không lấy nữa, không dám lấy nữa ạ. Đi thôi, mau đi thôi. Cảm ơn bác đã ra tay giúp đỡ tôi. Con trai cháu không gây ra rắc rối gì cho bà chứ à? Bé Tự An rất ngoan và hiểu chuyện. Trái lại, chính là tôi muốn nhờ thằng bé giúp một tay. Hai chúng tôi đã thực hiện một cuộc giao dịch. Thằng bé sẽ đóng giả làm cháu nội của tôi. Thù lao là 200.000. Giả làm cháu trai của bà 200.000. Tự An, con, mẹ ơi, mẹ đồng ý đi mà. Có tiền rồi con sẽ được đi học. Còn có thể đi tìm ba nữa. Ôi chao. Vậy hôm nay hai mẹ con cứ theo ta về Thịnh gia, tham gia buổi tiệc gia tộc đi. Được. Minh Uyên, chúc mừng anh nhé. Sau ngày mai anh sẽ chính là người thừa kế, danh chính ngôn thuận của Thịnh thị rồi. Dưới sự dẫn dắt của anh, Thịnh thị chắc chắn sẽ phất lên như diều gặp gió. Lâm nói đúng đấy. Thịnh thị đáng lẽ phải giao vào tay chú từ lâu rồi. Sau này
Chú sẽ trở thành người giàu nhất Giang Bắc này rồi đó. Theo tôi thấy, buổi gia yến hôm nay có ý nghĩa vô cùng đặc biệt. Mọi người nhìn xem, vị trí chủ tọa này vốn chỉ dành cho người thừa kế Thịnh gia ngồi thôi. Sau khi vị chủ tịch cũ qua đời Duật Phong luôn là người ngồi ở đó. Đến nay cũng đã đến lượt chú rồi. Còn chưa bắt đầu bỏ phiếu chính thức mà đã nằm mơ giữa ban ngày rồi sao? Lão Lý, tôi biết ông có thành kiến rất lớn với tôi, nhưng Thịnh Duật Phong suốt 5 năm qua vẫn hôn mê bất tỉnh. Thịnh gia chẳng phải vẫn quy về tay tôi sao? Thịnh gia quy về tay chú, ai rằng chú vui mừng hơi sớm rồi đấy. Hạ Vãn Ninh, Thịnh phu nhân, có chút rắc rối rồi. Họ chính là ba mẹ và chị gái của cháu. Đừng hoảng, cứ nghe theo sự sắp xếp của ta. Cứ yên tâm ngồi xuống đi. Hôm nay là tiệc của nhà họ Thịnh. Loại người như các người là cái thá gì mà đòi ngồi ở đây? Tại sao lại không được ngồi? Cái ghế này chẳng phải để cho người ta ngồi hay sao? Con cứ thích ngồi đấy. Con muốn ngồi cùng với bà nội. Láo xược. Đứng dậy ngay cho ta. Đây là vị trí của người thừa kế Thịnh gia. Đứa nít ranh như mày cũng xứng ngồi vào sao? Đúng là không có gia giáo. Tự An, ở Thịnh gia này, chỉ cần là người ta chấp nhận thì đều có tư cách ngồi ở bất kỳ vị trí nào. Từ bao giờ đến lượt chú ở đây chỉ tay 5 ngón vậy? Chị dâu, chị có ý gì đây? Đẫn theo mấy kẻ không ra gì tới đây, lại còn làm ô uế vị trí gia chủ. Chị cố tình làm tôi mất mặt phải không? Cái loại không ra gì sao? Ta thấy mấy kẻ bên cạnh chú mới xứng với cái danh đó đấy. Bà, Thịnh phu nhân, xin thứ cho tôi nói thẳng. Mẹ con chúng chẳng qua cũng chỉ là hạng bị nhà họ Hạ chúng tôi đuổi ra khỏi cửa vì là đồ sao chổi. Bà mời họ đến đây, không thấy xui xẻo sao? Đúng thế, bọn họ mà đến thật đúng là không hợp lễ nghi chút nào. Gia yến bắt đầu rồi. Vãn Ninh, Tự An, chúng ta đi thôi. Tử An đói rồi phải không? Đến đây, ăn nhiều vào con. Bà nội tặng cái này cho con này. Con cảm ơn bà vì đã mời con ăn đùi gà lớn à. Ái chà, tôi cứ tưởng là món bảo bối gì quý giá lắm. Hóa ra là cái loại hàng vỉa hè mà bà cũng dám mang ra tặng sao? Chị dâu, tôi thật chẳng hiểu nổi chị nữa. Lại đi mời cái loại người không ra gì này đến. Đúng là làm tôi mất cả hứng ăn uống. Đây là quà từ tay con và mẹ làm đấy ạ. Các người quá đáng vừa thôi. Quà cắt cốt ở tấm lòng. Đây là cả một bầu nhiệt huyết chân thành của đứa trẻ. Chân thành. Chỉ có cái loại người nghèo hèn quen thân như các người mới coi cái thứ gọi là chân thành đó là báu vật gì. Sao nào? Tôi nói sai à? Dù có mặc quần áo bảnh bao như con người đi chăng nữa thì cũng không che giấu nổi cái vẻ nghèo kiết xác đâu. Không cho phép cô nói mẹ cháu như thế. Cô có nhiều tiền đến mấy mà không biết tôn trọng người khác thì cũng chẳng có chút giáo dưỡng nào cả. Mẹ cháu đã nói rồi, tấm lòng là thứ mà tiền không thể mua được. Đúng vậy, món quà tự tay làm mới chứa đựng sự chân thành nhất. Tự An, đây là món quà quý giá nhất mà bà nội từng được nhận đấy. Vãn Ninh, Tự An, có mẹ ở đây, hai con cứ yên tâm, sẽ không ai dám bắt nạt hai mẹ con nữa đâu. Hôm nay tôi chính thức tuyên bố Vãn Ninh và Tự An chính là con dâu và cháu nội của tôi. Tự An chính là người thừa kế tương lai của tập đoàn Thịnh Thị. Ấy gì? Cháu nội? Nó là con của Thịnh Duật Phong ư? Đúng thế, ba của con chính là Thịnh Duật Phong. Không thể nào, Hạ Vãn Ninh, cái đồ sao chổi đen đuổi như cô sao có thể là con dâu nhà họ Thịnh được? Cô dám sỉ nhục con dâu tôi sao? Cô có xứng không? Minh Uyên, chú xem đi. Chị dâu, cho dù chị muốn ngăn cản tôi thừa kế Thịnh Thị thì cũng không đến mức tùy tiện với đại một đứa trẻ về nhận làm cháu nội chứ. Chẳng phải rõ rành rành là đang dâng công ty cho người ngoài hay sao? Đúng vậy,
Nhà họ Thịnh không thể để cho một đứa con hoang đến thay thế được. Thịnh phu nhân, bà không được hồ đồ đâu đấy. Ông nói ai là con hoang? Cháu có mẹ, có bà nội. Cháu chính là người thừa kế của nhà họ Thịnh. Còn cả chú nữa, trông đã không ưa nhìn rồi. Nhìn là biết chẳng phải người tốt lành gì. Còn các người nữa, toàn là những kẻ xấu bắt nạt mẹ cháu. Ập các người ở đây đúng là xui xẻo. Tất cả biến khỏi nhà cháu mau. Mày, tôi không cần biết các người có tin hay không, nhưng tôi vô cùng chắc chắn Tự An chính là con của Duật Phong. Lẽ nào các người không nhìn ra sao? Tự An và Duật Phong rất giống nhau à? Đừng nói nữa. Đứa bé này quả thật có vài phần giống với Duật Phong. Nói bậy bạ. Thịnh Duật Phong đã hôn mê suốt 5 năm trời. Nó lấy đâu ra đứa con này? Không sai, lúc Hạ Vãn Ninh bị đuổi khỏi nhà họ Hạ, đến bạn trai còn chẳng có. Lấy đâu ra đứa con 5 tuổi? Để tôi nói cho mà nghe. E rằng là dắt theo đứa con quay về để lừa gạt tài sản thôi. Hạ Lâm, chị còn nhớ 5 năm trước không? Chỉ vì muốn hoàn thành hợp đồng cho nhà họ Hạ đã không ngần ngại chuốc thuốc tôi. Chính lần đó khi tôi bỏ trốn mới gặp được Thịnh Duật Phong. Sau ngày hôm đó tôi đã có đứa bé này. Ngày hôm đó là ngày nào? Tuy không biết người đàn ông đêm đó là ai, nhưng mình mượn cớ này, Hạ Lâm chắc chắn sẽ tin sái cổ. Ốt cuộc là có chuyện gì? 5 năm trước rốt cuộc con đã làm gì? Con đoán nhé, là dì xấu tính muốn làm chuyện xấu. Kết quả là dì ấy gậy ông đập lưng ông, tự làm tự chịu rồi. Mày, Minh Uyên, anh nghe em giải thích. Được lắm. Chị dâu cao tay thật đấy. Ngày mai là tiệc công bố người thừa kế rồi. Lúc này lại tìm về một đứa cháu trai, chẳng phải rành rành là muốn cướp công ty sao? Rõ ràng là đồ giả. Tôi không cần các người tin, thằng không cần thiết phải giải thích với những kẻ lòng lan dạ sói như các người. Vãn Ninh, Tự An, chúng ta đi. Khờ khạo. Xem chuyện tốt mà cô làm 5 năm trước đi. Nếu không phải cô chuốc thuốc nó, thì làm gì có đứa nhóc hôm nay ngáng đường chúng ta. Thịnh tổng, ngài yên tâm. Đứa bé đó chắc chắn không phải con cháu nhà họ Thịnh. Vội gì chứ? Chúng ta vẫn còn chiêu cuối mà. Đây chính là tóc của đứa bé đó. Bảo người làm giám định ADN gấp. Đợi đến bữa tiệc ngày mai, chúng ta sẽ đem kết quả giám định ném thẳng vào mặt Thẩm Bội Lan, xem bà ta còn chối cãi thế nào. Đến lúc đó, nhà họ Thịnh vẫn sẽ là của anh. Ý hay, cứ làm như vậy đi. Hôm nay cảm ơn cháu và Tử An nhiều lắm. Không cần đâu, phu nhân Thịnh. Một mình bà gánh vác cả cái nhà này thật sự quá không dễ dàng. Bà vất vả rồi, bà nội. Sau này có con với mẹ, bà không còn một mình nữa. Hai người vẫn chưa gặp Duật Phong. Vào đi. Là anh ấy. Tại sao chứ? Tôi cứ thấy anh ấy quen lắm, nhưng tôi lại chẳng nhớ ra được gì. Tập đoàn Thịnh Thị vừa thành lập chưa được mấy năm, chồng bác đã qua đời. Sau đó Duật Phong đã đảm nhiệm chức tổng tài tập đoàn. Nhờ những nỗ lực của nó, công ty mới ngày càng lớn mạnh. Nhưng tiếc là về sau, Duật Phong vì cứu người đạp tai nạn xe, cho đến bây giờ vẫn chưa từng tỉnh lại. 5 năm trước, tai nạn xe. Chẳng lẽ người cứu tôi là... Bà nội đừng khóc. Ba con cũng vậy. Cứu mẹ xong là rời đi luôn. Bọn con tìm hoài vẫn không gặp được. Tự An ngoan. Mẹ đã hứa với con rồi, nhất định mẹ sẽ giúp con tìm được ba. Mẹ, nếu tìm được ba, mẹ sẽ không phải vất vả như vậy nữa. Mình sẽ được sống những ngày tốt đẹp. Ngốc quá, mẹ có con ở bên, một chút cũng không thấy khổ. Thật đó.
Bà nội đừng khóc. Con và mẹ nhất định sẽ giúp bà giữ vững nhà họ Thịnh. Chú ơi, chú ngủ lâu quá rồi. Mau dậy đi. Chúng ta cùng bảo vệ bà nội. Rõ ràng trước đó con chưa từng ẵp chú này bao giờ. Sao lại có kiểu cảm giác quen thuộc đến lạ vậy? Đứa trẻ ngoan ngoãn hiểu chuyện thế này, nếu là cháu ruột của ta thì tốt biết mấy. Bà nội, bà nội, mau lại đây, đồ mẹ nấu thơm lắm rồi. Mình đi ăn cơm thôi. Được. Thịnh phu nhân, bác nếm món này thử xem. Vãn Ninh, cảm ơn con. Từ sau khi Dược Phong gặp chuyện, nhà ta bao nhiêu năm nay chưa từng rộn ràng như thế này. Nào Tử An. Thịnh phu nhân, Tử An không ăn được đâu, thằng bé bị dị ứng hải sản. Dị ứng? Giống quá. Nếu tất cả chuyện này là thật, Vãn Ninh là con dâu của ta, Tử An là cháu ruột của ta, thì tốt biết bao. Dược Phong, con mau tỉnh lại đi. Nhìn bọn họ kìa. Vãn Ninh, Tử An, buổi tiệc ngày mai vô cùng quan trọng. Hai mẹ con không cần phải sợ, ta sẽ sắp xếp ổn thỏa mọi việc. Phu nhân cứ yên tâm, chúng con đã nhận lời giúp đỡ thì tuyệt đối không bỏ chạy giữa chừng đâu. Dù có chuyện gì xảy ra chúng con cũng sẽ cùng bác đối mặt. Con cũng vậy à? Con là đấng nam nhi đại trượng phu, con sẽ bảo vệ mẹ và bà nội. Nghe được những lời này của hai mẹ con ta cũng thấy ấm lòng và yên tâm hơn rồi. Nghe nói cái cậu Thịnh Dược Phong đó đã hôn mê suốt 5 năm nay rồi, chắc là chẳng bao giờ tỉnh lại được nữa đâu nhỉ. Chứ còn gì nữa, cả một tập đoàn lớn như thế, đúng là dân không cho người khác hưởng lợi rồi. Buổi bỏ phiếu hôm nay ấy mà chỉ là diễn kịch cho vui thôi. Ai mà chẳng biết người thừa kế chính là Thịnh Minh Uyên. Đúng thế. Phải đấy. Cảm ơn các vị đã đến tham dự buổi tiệc ngày hôm nay. Tại đây, tôi muốn chính thức giới thiệu với mọi người hai người đang đứng cạnh tôi đây. Vị này là cô Hạ Vãn Ninh, còn đây là cháu nội đích tôn của tôi, đích tôn của nhà họ Thịnh, Thịnh Tử An. Thằng bé cũng là người thừa kế tương lai của tập đoàn Thịnh Thị, cũng chính là người thừa kế tương lai của tập đoàn Thịnh Thị. Chuyện này, đứa trẻ này từ đâu ra thế? Cháu nội, Thịnh tổng từ bao giờ lại có một đứa con trai lớn thế này? Chưa từng nghe nói qua luôn đó. Chuyện này đột ngột quá rồi. Chị Bội Lan, chị phải tỉnh táo lại đi. Chuyện này không đùa được đâu. Luật Phong đã hôn mê 5 năm rồi. Đứa trẻ này ở đâu ra chứ? Đúng thế. Chuyện này hệ trọng lắm. Một đứa trẻ lai lịch bất minh thế này sao có thể kế thừa Thịnh Thị được? Chị tuyệt đối đừng để bị lừa đấy. Mọi người xin hãy bình tĩnh. Vãn Ninh và Dược Phong từ 5 năm trước đã quen biết và yêu nhau. Hơn nữa còn có bé Tử An. Chỉ là lúc đó ý trời trêu ngươi. Luật Phong gặp tai nạn rồi hôn mê, nên tôi mới lạc mất mẹ con họ. Mãi đến gần đây chúng tôi mới được đoàn tụ. Tử An chính là huyết thống của nhà họ Thịnh. Điều này là không cần phải bàn cãi. Ốt cuộc chuyện này là thế nào vậy? Cháu biết mọi người lo lắng bà nội bị lừa gạt. Mọi người đều là người tốt, nhưng cháu thực sự là con trai của ba cháu. Bà nội nói Thịnh Thị là do ông nội và ba cháu dồn hết tâm huyết tạo dựng nên. Cháu sẽ nỗ lực học tập. Đợi khi cháu lớn khôn, cháu nhất định sẽ thay ba canh giữ sản nghiệp này. Tôi đâu có dạy Tử An nói những lời này. Chẳng lẽ là do Thịnh phu nhân đã dặn dò trước rồi sao? Giống, quả thật là quá giống. Năm đó khi Dược Phong mới tiếp quản sản nghiệp cũng có phong thái như vậy. Thưa các vị tiền bối, cháu nhất định sẽ nỗ lực học hỏi, không phụ sự kỳ vọng của mọi người, bảo vệ tốt tập đoàn Thịnh Thị. Nếu như đứa trẻ này thực sự là con trai của Dược Phong thì tốt biết mấy. Thần thái khi nói chuyện của thằng bé này và cả nét cương nghị trong ánh mắt đó nửa y hệt như Dược Phong lúc còn trẻ. Tôi xin bày tỏ thái độ trước. Tôi đồng ý để thằng bé kế thừa Thịnh Thị. Tôi cũng đồng ý. Tôi cũng tán thành. Được rồi,
Kết quả bỏ phiếu đã có. Bây giờ tôi xin tuyên bố. Khoan đã. Đợi một chút. Mọi người đừng để bị lừa. Đứa trẻ này căn bản không phải là huyết thống nhà họ Thịnh. Nó là đồ giả mạo. Chính là Thẩm Bội Lan đã tìm người đóng giả cháu trai mình. Cái gì cơ? Thằng bé là giả sao? Là do Thẩm Bội Lan tìm người đóng giả cháu trai. Cháu trai giả là sao? Cuối cùng chuyện này là thế nào? Thịnh Minh Uyên, đây là buổi bỏ phiếu chính thức, không phải nơi để chú làm loạn đâu. Họ chính là con dâu và cháu nội của tôi. Cô Hạ Vãn Ninh này suốt 5 năm qua vẫn luôn một mình nuôi con. Cô ta và chị căn bản không hề quen biết. Hai người mới chỉ gặp nhau nửa tháng trước thôi. Chỉ vì muốn giữ lấy Thịnh thị nên mới đưa con trai cô ta đến để đóng giả con của Thịnh Dược Phong. Ông ấy nói không sai đâu. Tôi có thể làm chứng. Hạ Vãn Ninh chính là em gái tôi. Có điều nó chưa chồng mà chữa, lại còn mang thai cái ngữ này, nên nhà họ Hạ chúng tôi mới phải đuổi nó ra khỏi cửa. Chị nói vậy. Hạ Lâm, rõ ràng là vì các người lợi dụng tôi không thành nên mới. Không được bắt nạt mẹ cháu. Tao không có loại con gái như mày. Thật là bôi tro trát trấu vào mặt gia đình. Đáng lẽ lúc đầu tôi không nên mũi lòng mà thu lưu đứa bé này. Giờ thì hay rồi nó lại dắt theo đứa trẻ đến đây để tranh giành tài sản. Mày, bà dám đánh tôi. Tôi đánh chính là hạng người xấu xa như ông đấy. Vu khống chính con gái ruột của mình. Các người mà cũng xứng làm cha mẹ sao? Thịnh Minh Uyên, để tranh giành gia sản chú lại cấu kết với người ngoài để theo dệt lời nói dối, thật sự khiến người ta phải lạnh lòng. Tôi nói lại một lần cuối, Từ An chính là cháu nội ruột danh chính ngôn thuận của tôi. Người thừa kế của Thịnh thị chỉ có thể là thằng bé. Ái chà, đã đến nước này rồi mà chị vẫn còn diễn tiếp được sao? Có thú vị gì không? Chị nghĩ chỉ dựa vào một câu nói cháu nội đích tôn là có thể bịt miệng được tất cả mọi người sao? Đúng thế, làm sao mà tin cho nổi chứ? Nói suông không bằng chứng. Ông cứ khăng khăng đứa trẻ là giả. Vậy ông có bằng chứng gì không? Bằng chứng thì tất nhiên là có rồi. Chúng tôi đã tìm thấy cha ruột của đứa bé. Chúng tôi đã tìm thấy cha ruột của đứa bé này. Tôi mới chính là cha của đứa trẻ. Hạ Vãn Ninh từng có quan hệ với tôi. Đứa nhỏ này là con của tôi. Người đàn bà này đã mang con bỏ trốn, khiến tôi phải vất vả tìm kiếm suốt mấy năm trời. Anh nói bậy, tôi căn bản không hề quen biết anh. Mọi người nhìn xem, trong bức ảnh này chính là hai mẹ con cô ta. Hạ Vãn Ninh, tôi biết cô không muốn gặp lại tôi, nhưng cô cũng không thể dẫn con đến nhà họ Thịnh để ăn vạ thế chứ. Cái gì cơ? Không đúng. Bức ảnh này là do chị chụp. Chắc chắn là chị đã đưa cho hắn ta. Cô đang vu khống người. Cha của đứa bé đã đến tận đây rồi. Cô còn muốn chối cãi gì nữa? Mọi người thấy rõ rồi đấy. Đứa bé là con của hắn, chẳng liên quan gì đến Thịnh Dược Phong cả. Bội Lan, sao chị dâu có thể làm ra chuyện này chứ? Thể diện của nhà họ Thịnh đã bị chị làm cho mất sạch rồi. Một người đàn bà khác họ đến cuối cùng vẫn là không đáng tin. Chỉ muốn mưu đồ chiếm đoạt sản nghiệp Thịnh gia mà thôi. Mọi người đừng tin bọn họ. Cha của Từ An thực sự chính là Thịnh Dược Phong. Anh ấy vì cứu tôi mới bị hôn mê. Tuyệt đối không phải là kẻ này. Đúng thế, hắn ta chỉ là kẻ đến đây để ăn vạ thôi. Người xấu này không phải là ba của con. Cứ việc diễn tiếp đi. Cô tưởng dắt theo một đứa trẻ là có thể giả danh Phượng Hoàng, bước chân vào hào môn sao? Đúng là nực cười. Các vị cổ đông, nhân chứng vật chứng đã rõ rành rành. Vì tương lai tốt đẹp của tập đoàn Thịnh thị, bây giờ tốt nhất là mọi người hãy bầu phiếu cho tôi. Tôi nhất định sẽ dẫn dắt Thịnh thị tiến tới một thời kỳ hoàng kim mới. Mọi người còn chờ gì nữa? Bắt đầu bỏ phiếu đi thôi. Tôi ủng hộ Minh Uyên trở thành người thừa kế của Thịnh thị. Kết quả giám định còn chưa có. Việc gì mà phải vội vàng như thế?
Tôi không đồng ý để ông ta kế thừa Thịnh thị. Đồ người xấu, tất cả các người đều là kẻ nói dối, đồ xấu xa. Thịnh Minh Uyên, ông đã tốn bao công sức để tìm ra kẻ này nhằm đổi trắng thay đen, thật là quá nực cười mà. Huyết thống của Thịnh gia tôi đâu thể để ông bôi nhọ dễ dàng như thế. Thiếu gia, cậu sắp tỉnh lại rồi sao? Tỉnh thật rồi, tôi phải mau chóng báo cho phu nhân mới được. Chú ơi, chú đã ngủ lâu lắm rồi. Mau tỉnh lại đi mà, chúng ta hãy cùng nhau bảo vệ bà nội nhé. Đây không phải là mơ chứ. Thiếu gia, cậu thực sự đã tỉnh lại rồi sao? Mau chuẩn bị xe đến hiện trường buổi tiệc ngay. Chị dâu, chị không dám thừa nhận cũng chẳng sao. Kết quả giám định quan hệ cha con sẽ có ngay bây giờ thôi. Giám định cha con sao? Ngày hôm qua, chúng tôi đã đem mẫu xét nghiệm của đứa bé này đi đối chiếu với mẫu của Thịnh Dược Phong rồi. Kết quả giám định sắp có rồi đấy. Hạ Vãn Ninh, cô dám để con trai mình mạo danh là dòng dõi Thịnh gia. Cô tiêu đời rồi. Chỉ cần kết quả đưa ra thân phận thật của Tử An sẽ bị bóc trần thôi. Phải làm sao bây giờ? Thịnh lão phu nhân, bà cũng đã ngần này tuổi rồi, nuôi đứa con trai sống đời thực vật, mãi chẳng tỉnh lại được. Bà cứ khư khư giữ lấy tập đoàn Thịnh thị để làm cái gì chứ? Chi bằng cứ dứt khoát buông tay đi. Biết đâu đấy, con trai bà lại có thể sống thêm được vài ngày. Câm miệng, con trai ta nhất định sẽ tỉnh lại. Nếu ông còn nói nhăng nói cuội, ta... Ấy gì? Luật Phong tỉnh rồi, mọi người có nghe thấy gì không? Con trai tôi tỉnh rồi, Dược Phong, nó tỉnh rồi. Thịnh Dược Phong đã tỉnh lại rồi. Làm sao có chuyện đó được? Minh Uyên, chuyện này chắc chắn không phải thật đâu. Bà ta đang diễn kịch đấy. Ôi dào, chị dâu à, có phải chị mất trí rồi không? Đầu tiên chị tìm một cặp mẹ con giả mạo để nhận vơ huyết thống Thịnh gia, bây giờ lại bảo một người hôn mê 5 năm đột nhiên tỉnh dậy sao? Sao chị không bảo luôn là mặt trời mọc đằng Tây đi, chú? Mọi người, ôi dào, chị dâu, chị già rồi. Đầu óc có vấn đề cũng là chuyện bình thường. Dù sao chị cũng chẳng sống được bao lâu nữa. Cứ giao lại Thịnh gia cho tôi, có phải là cả nhà cùng vui không? Thịnh phu nhân, bà nội. Tôi tin Thịnh phu nhân. Nếu Thịnh Dược Phong đã tỉnh lại, chi bằng cứ đợi anh ấy tới đây rồi hãy quyết định. Ba cháu sắp đến rồi. Các người không được bắt nạt bà nội cháu. Nhóc con, còn dám gọi ba cơ à? Cháu không thực sự nghĩ rằng mình là con cháu Thịnh gia đấy chứ? Ta nói cho cháu biết đừng có nằm mơ giữa ban ngày nữa. Cháu ấy à, chỉ là kết quả của việc mẹ cháu ăn nằm với gã đàn ông nào đó mà sinh ra thôi. Hạ Vãn Ninh, còn cô nữa. Điếc điều một chút đi. Khôn hồn thì mau mang đứa bé này biến khỏi mắt tôi ngay. Bằng không, đừng trách tôi ác độc. Thịnh Dược Phong đã tỉnh lại rồi. Trước khi anh ấy đến đây tôi nhất định không đi. Được lắm, đã rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt sao? Vậy thì đừng hòng rời khỏi đây. Minh Uyên, anh xem, Hạ Vãn Ninh tâm địa xảo quyệt này dám dắt theo đứa nhỏ này đến mạo danh huyết thống Thịnh gia. Đã vậy còn chết cũng không hối cải. Theo ý em, chi bằng tìm người phế hai chân của nó đi. Nếu không, sau này mèo mã gà đồng nào cũng dám đến nhận vơ là người Thịnh gia mất. Ý kiến hay đấy. Ra tay đi. Vợ ơi, mau theo anh về nhà, không là bọn họ sẽ phế chân em thật đấy. Buông mẹ cháu ra, buông ra. Thả cháu ra. Hạ Vãn Ninh, là cô tự chuốc lấy thôi. Không được. Lừng tay, ai cho phép các người đụng vào người của tôi? Không thể nào. Sao cháu có thể tỉnh lại được? Lạ thật, rõ ràng cảm thấy cô ấy rất quen thuộc, nhưng tại sao mình lại chẳng nhớ ra gì cả?
Duật Phong, con thực sự tỉnh lại rồi sao? Mẹ, sau này có con ở đây sẽ không còn ai dám làm khó mẹ nữa. Đây là Vãn Ninh 5 năm trước đã mang thai cốt nhục của con và sinh ra Tử An. Ba ơi, cuối cùng ba cũng tỉnh rồi. Con đã nói là ba sẽ bảo vệ hai mẹ con mình mà. Dù cho mẹ có vì đại cục của công ty mà tìm người mạo danh đi chăng nữa, nhưng đứa trẻ này trông cũng có vài phần giống tôi đấy. Thịnh Minh Uyên, chú cũng to gan thật, dám đụng vào người của Thịnh Duật Phong tôi. Vì hai kẻ lừa đảo này mà cháu định trở mặt với người chú ruột này sao? Lần này tỉnh lại, tôi sẽ chính thức cưới Vãn Ninh vào cửa. Từ An cũng sẽ được nhận tổ quy tông, trở thành người thừa kế danh chính ngôn thuận của tập đoàn Thịnh Thị. Thấy chưa, ba cháu đã nói rồi, sẽ nhận cháu và mẹ. Tuyệt đối không được. Thân phận còn chưa xác minh rõ ràng, cháu không thể nhận đứa bé này. Huống hồ cháu đã hôn mê suốt 5 năm qua, còn năng lực gì để kế thừa Thịnh Thị chứ? Thịnh Thị phải giao lại cho tôi. Thịnh Minh Uyên, chú mau dẹp cái ý nghĩ đó đi. Thịnh Thị không bao giờ rơi vào tay chú đâu. Tôi nói cho bà biết, Thịnh gia này sớm muộn cũng thuộc về tôi. Vết bớt này giống hệt vết bớt trên cổ tay của Duật Phong. Nhìn cái bớt này là biết ngay di truyền rồi. Tử An chắc chắn là giọt máu của Thịnh gia chúng ta. Của cháu giống hệt của ba luôn. Sao lại có thể trùng hợp đến thế? Chẳng lẽ anh ấy thực sự là cha của Tử An? Bây giờ còn ai dám nghi ngờ nữa không? Chắc chắn là giả mạo thôi. Chắc chắn là do các người vì ngày hôm nay mà cố tình làm giả nó lên rồi. Đúng vậy. Với công nghệ hiện nay, tạo ra một vết bớt giả thì có gì khó đâu. Vết bớt ư? Mọi người xem đi. Cái này là bằng chứng mà họ vừa đưa ra. Vết bớt trên tay Tử An hiện rõ mồn một thế này. Chẳng lẽ từ 5 năm trước chúng tôi đã có thể thần cơ dự toán mà làm giả từ trước sao? Nói cũng đúng nhỉ. Mọi người đừng để cô ta lừa. Vì Thịnh gia, xin hãy thận trọng. Chú cứ mở miệng ra là vì Thịnh gia. Vậy tôi phải hỏi chú một câu. Việc chú tự ý biển thủ công quỹ công ty lên đến hàng chục triệu tệ, những khoản này tính thế nào đây? Anh nói bậy. Chú dám làm tổn hại đến lợi ích của công ty. Nay tôi với danh nghĩa tổng tài tập đoàn Thịnh Thị tuyên bố chính thức điều động chú sang chi nhánh ở vùng Tây Nam. Nếu không có sự cho phép của tôi, chú vĩnh viễn không được bước chân vào trụ sở chính. Mời bọn họ rời khỏi đây. Minh Uyên, tôi không đi. Thịnh Duật Phong, anh dám chơi xấu tôi à? Tôi không phục. Khoan đã. Tôi đã trích xuất camera giám sát của khách sạn thuộc tập đoàn Thịnh Thị 5 năm trước. Sẽ nhanh chóng biết được thôi. Đêm hôm đó, người đàn ông ở cùng Hạ Vãn Ninh rốt cuộc là ai? Sẽ sớm biết rõ ngay thôi. Đêm hôm đó, người đàn ông ở cùng Hạ Vãn Ninh thực sự là ai? Cái gì? Hạ Vãn Ninh? Không phải cô nói người ở cùng cô đêm đó là Thịnh Duật Phong sao? Đợi video đến nơi, chúng ta sẽ được thấy rõ là cậu ta hay là một gã đàn ông lạ mặt nào khác. 5 năm trước, chính tại khách sạn này, tôi đã gặp người phụ nữ đó. Thịnh phu nhân, tuyệt đối không được để cô ta lấy được đoạn video đó. Sao thế? Mới vậy đã sợ rồi à? Chẳng lẽ người đàn ông ở cùng cô đêm hôm đó không phải Thịnh Duật Phong? Chuyện cũng đã qua lâu như vậy rồi, khách sạn chắc cũng không còn lưu giữ mấy loại video này đâu. Tôi thấy không xem cũng chẳng sao. Quả nhiên là có tật giật mình. Tôi đã nói nó là đứa cháu giả mạo mà. Chị dâu, màn kịch của chị sắp bị lật tẩy rồi. Mẹ ơi, giờ phải làm sao đây? Mọi người cứ nhìn cho kỹ nhé. Sự thật sắp được phơi bày ra ánh sáng rồi. Ba ơi, mau giúp chúng con với. Thịnh Minh Uyên, ở đây chưa đến lượt chú quấy rối đâu. Chuyện của chính mình. Tôi không cần một cái video để chứng minh. Tôi thấy anh là đang sợ lộ tẩy thì có. Tôi khuyên các người nên sớm khai ra sự thật đi. Đuổi cặp mẹ con giả mạo này cút xéo cho tôi. Tự An là con trai tôi đã bảo nó là con tôi. Thì chắc chắn là như vậy. Anh đúng là đồ ngang ngược. Mời bọn họ rời khỏi đây ngay. Đã trích xuất được camera rồi. Đoạn phim sẽ được gửi qua ngay lập tức.
Ấy này, sao chuyện lại thành ra thế này? Phải gửi tới hiện trường buổi tiệc ngay lập tức. Đã trích xuất được camera rồi, sẽ gửi qua ngay đây. Biết điều thì nhận thua sớm còn kịp. Đừng để đến lúc camera được phát lên thì đã quá muộn. Đứa nghịch tử này còn không mau quỳ xuống xin chú Minh Uyên tha cho. Có như vậy thì mẹ con cô mới mong còn một con đường sống. Bọn con còn lâu mới quỳ. Mày, đoạn phim đến rồi. Bây giờ sẽ phát lên màn hình lớn. Đừng mà. Đại tiểu thư đã để mất dấu người rồi. Lũ ăn hại này. Hạ Vãn Ninh không đi tiếp lão Lý thì làm sao tôi lấy được hợp đồng đây? Mau đi tìm cho tôi. Nó đã ngấm thuốc rồi, không chạy được xa đâu, nhanh chân lên. Thật là độc ác quá đi mất. Không ngờ lại nỡ hạ thuốc cả em gái ruột của mình. Hạ Lâm, quả nhiên là cô làm. Ai cho các người xem cái này? Xem trọng tâm đi. Đoạn ở thang máy ấy. Phải làm sao bây giờ? Đoạn hành lang này tôi nhớ hình như là chính là cô ấy. Chính là anh ta. Đây chẳng phải là... Sao lại mất hình rồi? Đoạn phim phía sau đâu? Để tôi gọi điện hỏi xem sao. Tại sao đoạn phim trong thang máy lại biến mất rồi? Các người làm ăn kiểu gì vậy hả? Hạ tiểu thư, quyền truy cập camera thang máy của tổng tài có mật khẩu bảo mật, chỉ khi Thịnh tổng đích thân cho phép mới có thể xem được. Chúng tôi thực sự lực bất tòng tâm. Toàn là một lũ vô dụng. Có lẽ chỉ là trùng hợp thôi. Ngày hôm đó cô ta cũng ở khách sạn. Chưa chắc đã là người tôi cần tìm. Rõ ràng quá rồi còn gì. Đây chính là bóng lưng của Dục Phong. Đúng là duyên số trớ trêu mới để nó gặp Vãn Ninh. Sao tôi chẳng nhìn ra cái gì nhỉ? Bà đừng có ở đó mà dẫn đầu tung tin đồn nhảm. Hạ Lâm, trong đoạn phim này có bằng chứng cô hại tôi. Tôi sẽ báo cảnh sát ngay sau đây để cô phải trả một cái giá xứng đáng. Minh Uyên, chúng ta không thể bỏ cuộc được. Chỉ cần lấy được mật khẩu là có thể thấy được sự thật. Đúng vậy. Thịnh Dục Phong, giao mật khẩu ra đây mau. Không cần thiết đâu. Người trong đoạn phim đó chính là tôi. Vệ sĩ đâu? Mời bọn họ rời khỏi đây cho tôi. Tôi xem ai dám nào. Thịnh Dục Phong, anh hôn mê suốt 5 năm trời. Thế lực tại tập đoàn đã sớm tan biến từ lâu rồi. Đến cả một người thừa kế anh còn chẳng có. Lấy gì đấu với tôi? Ai nói anh ấy không có người thừa kế? Từ An chính là con ruột của Dục Phong. Đây là thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần của tôi. Hôm nay tôi sẽ giao phần của tôi cho Từ An. Không được. 1 triệu làm cháu nội tôi. Một triệu làm cháu nội tôi. Tắt đi mau. 2 triệu. Không phải. Lão phu nhân Thịnh gia lại còn tìm một đứa cháu giả để làm người thừa kế. Chuyện này cũng quá hồ đồ rồi. Bà nội, mẹ không sao chứ? Trong lúc trích xuất camera giám sát ở khách sạn, tôi tiện thể trích xuất luôn cả camera giám sát ở bệnh viện. Không ngờ lại có món bất ngờ to thế này. Làm tốt lắm. Chị dâu, chị có hận tôi đến mấy cũng không thể bỏ ra 200.000 để kiếm một kẻ mạo danh về thừa kế Thịnh gia chứ. Đàn bà đúng là chẳng làm nên chuyện gì. Tài sản nhà mình vậy mà lại chấp tay dâng cho một người ngoài. Người sắp chết rồi mà còn trơ trẽn đến thế. Bội Lan, chị sao lại có thể làm như vậy? Các vị chú bác, mẹ tôi chỉ muốn giữ vững Thịnh thị, tuyệt đối không có ý hại Thịnh thị. Suốt 5 năm qua, mọi người hẳn là rõ nhất. Phu nhân Thịnh gia từng tìm đến bọn tôi. Cách làm có thể không thỏa đáng, nhưng cũng là bị dồn vào đường cùng. Các người chỉ quan tâm huyết thống, thà tin một kẻ tiểu nhân, cũng không chịu nhìn những gì bà ấy đã bỏ ra. Các vị ông ơi, những năm qua bà nội thật sự rất vất vả. Bà thật sự muốn bảo vệ công ty của ba. Tìm một đứa cháu giả làm loạn Thịnh thị, chỉ riêng tội này cũng đủ để đuổi bà ta ra khỏi Thịnh thị. Lại còn muốn chuyển cổ phần cho cậu ta. Bà ta bắt buộc phải đi. Tôi không đồng ý. Anh không có tư cách lên tiếng. Mẹ con anh rốt cuộc vẫn là người ngoài. Tôi tuyệt đối không cho phép các người hại tâm huyết của anh cả tôi. Người đâu? Xông lên, còn đứng đó làm gì? Thịnh Minh Uyên, chú muốn làm gì? Thịnh Dục Phong, tôi muốn cậu ký xác nhận chuyển cổ phần cho tôi. Qua đối chiếu gen di truyền, Thịnh Dục Phong và Thịnh Tử An là quan hệ cha con. Ấy này,
Đây chính là cơ quan uy tín nhất trong nước, sao lại ra kết quả này được? Không thể nào. Người phụ nữ đó sao có thể sinh ra con của Thịnh gia? Không đúng. Tự An không thể là con của Thịnh Duật Phong. Chẳng lẽ là phu nhân Thịnh gia âm thầm làm ra? Là do vị viện trưởng già của cơ quan đó là bạn học cũ của tôi. Chắc chắn là vào thời khắc quyết định cậu ấy đã giúp tôi một tay. Bây giờ bằng chứng đã rành rành. Giấy trắng mực đen ghi rõ quan hệ cha con của chúng tôi. Thịnh Minh Uyên, chú còn gì để nói nữa không? Tôi không tin. Chắc chắn là cô đã mua chuộc cơ quan giám định. Đúng thế, mẹ con cô ta vì muốn đoạt quyền. Việc gì mà chẳng dám làm. Thật là nực cười. Cơ quan giám định là do các người chọn, báo cáo cũng là các người lấy ra. Chúng tôi chẳng hề động tay thì làm giả kiểu gì được. Trợ lý Hứa, Tàu là người theo sát từ đầu đến cuối, người thực hiện bản giám định này. Tàu là người rõ nhất quy trình mà. Thưa lão phu nhân, khi đó Thịnh tổng đã dặn tôi phải canh giữ toàn bộ quá trình, đảm bảo không một ai có thể can thiệp. Tôi dám lấy tính mạng mình ra đảm bảo bản báo cáo này hoàn toàn trung thực và đáng tin cậy. Nếu trợ lý Hứa đã khẳng định như vậy, thì thân phận của Tử An không cần phải nghi ngờ thêm nữa. Tôi không chấp nhận, nhất định là cái bẫy do các người bày ra. Chúng tôi yêu cầu được giám định lại. Làm lại một lần nữa, đủ rồi. Tôi không rảnh để cùng các người làm loạn. Tôi nói cho các người biết, Thịnh Minh Uyên tôi chỉ cần còn một hơi thở. Tôi sẽ không bao giờ để đứa trẻ đó bước chân vào cửa Thịnh gia. Chuyện hôm nay nhất định phải có một kết quả rõ ràng. Nếu không thì chuyện này chưa xong đâu. Minh Uyên, kết quả này là do chính chú đưa ra. Giấy trắng mực đen rõ ràng rành mạch. Chú đừng có vô lý gây sự nữa. Phải đó, lớn đầu thế rồi còn đi so đo với một đứa trẻ. Phong thái và bản lĩnh của chú bay đâu mất rồi. Các người là cổ đông kia mà. Tuyệt đối không được hồ đồ. Chính vì lẽ đó chúng tôi mới không thể để chú hủy hoại Thịnh thị. Chuyện hôm nay hãy tạm dừng ở đây đi. Mọi việc của công ty vẫn sẽ do Duật Phong quản lý. Được. Vậy tôi tuyên bố, Thịnh Minh Uyên kể từ giây phút này phải rời khỏi tập đoàn Thịnh thị. Không được phép đặt chân vào đây nữa. Anh Minh Uyên, anh tuyệt đối không được đi. Chỉ cần ở lại thì vẫn còn cơ hội để lật ngược thế cờ. Đúng, tôi không đi. Tôi muốn ở lại Thịnh thị. Nếu không thì tôi nói các người bắt nạt người quá đáng. Được rồi, Duật Phong, con cứ để chú ấy làm một chức danh hữu danh vô thực trong công ty đi, để tránh việc chú ấy lại ra ngoài gây chuyện. Vậy thì giáng xuống làm nhân viên bình thường, thu hồi lại toàn bộ quyền hành. Vãn Ninh, trong khi mọi chuyện chưa ngã ngũ hoàn toàn, ta muốn mẹ con ở lại Thịnh gia trước đã. Con, mẹ ơi, chúng ta hãy dọn về, sống chung với ba đi ạ. Được rồi, con mau ăn đi. Lạ thật, thói quen sắp xếp. Bộ đồ ăn của đứa trẻ này sao lại giống hệt mình thế nhỉ? Ba ăn cái này đi ạ. Cảm ơn Tử An nhé. Vãn Ninh à, hai mẹ con cứ yên tâm ở lại đây. Còn chuyện kia ta sẽ sớm giải quyết ổn thỏa thôi. Lân à, tuyệt quá đi. Cuối cùng con cũng được ở cùng ba mẹ, với cả ba nội nữa rồi. Nếu có thể vuông vén cho Vãn Ninh và Duật Phong thì chẳng phải sẽ danh chính ngôn thuận, có cả con dâu lẫn cháu nội sao? Luật Phong à, con vừa mới trở lại công ty, bên cạnh đang rất cần một trợ thủ đắc lực. Hay là để Vãn Ninh làm trợ lý cho con nhé. Con, thưa Thịnh phu nhân, trước đây con đúng là có học qua quản lý, nhưng mà con đã bỏ lâu rồi. Vậy thì đúng là quá hợp rồi còn gì. Con không có ý kiến. Mẹ ơi, con tin mẹ làm được mà. Vậy để con cố gắng. Đúng rồi, mau ăn đi con. Cái mẫu xét nghiệm đó là cô đưa cho tôi mà. Sao tự nhiên kết quả lại thành thật được chứ? Minh Uyên, chắc chắn là bọn họ đã giở trò mèo rồi. Nhưng không sao đâu, chúng ta vẫn còn cơ hội mà. Đoạn camera giám còn trong tay mình. Chỉ cần chúng ta lấy được mật mã, xem được người đàn ông đêm hôm đó là ai, chúng ta vẫn có thể lật ngược thế cờ.
đột ngột làm trợ lý thế này. Trong lòng tôi thấy cứ lo lo sao ấy. Tôi đi nghỉ trước đây. Này, trợ lý Lý, tiếp tục điều tra tung tích của người phụ nữ 5 năm trước cho tôi. Bằng bất cứ giá nào, tôi cũng phải tìm bằng được cô ấy. Thưa phu nhân, đây chính là khu vực làm việc của cô. Mọi người, đây là phu nhân của tổng tài. Chào mọi người. Chào phu nhân tổng tài ạ. Mọi người khách sáo quá, cứ gọi tôi là Vãn Ninh được rồi. Sau này mong mọi người chiếu cố nhiều hơn. Bà nội ơi, chỗ này rộng quá, đẹp thật đấy ạ. Đẹp lắm đúng không? Chào thiếu gia. Thiếu gia đáng yêu quá đi mất, nhìn giống hệt Sếp Thịnh lúc nhỏ luôn. Con chào các anh các chị ạ. Con đàn bà đó, dắt theo đứa con mà ra vẻ oai phong lẫm liệt gớm. Được rồi. Bây giờ Thịnh Duật Phong đang họp. Cô tranh thủ vào văn phòng hắn tìm thử xem. Mật mã chắc chắn được giấu ở đâu đó thôi. Em đi ngay đây. Mật mã có thể để ở đâu được nhỉ? Thưa Thịnh tổng, đoạn video giám sát đã được tìm thấy rồi. Không cần mật mã, chỉ cần nhấn vào là xem được ngay. Tuyệt quá, không cần mật khẩu. Phương án này chiều nay cần dùng rồi. Cô đi chuẩn bị một chút đi. Để tôi xem nào, người đêm đó rốt cuộc là ai? Dáng người này. Sao máy tính này lại hỏng rồi? Kiểm tra sơ bộ thì có vẻ là do bị ngấm nước nên chập mạch. Đều tại tôi lỡ tay làm đổ cốc nước đó. Nếu không tôi đã sớm nhìn ra đó là ai rồi. Video giám sát vẫn còn chứ? Đoạn video giám sát đó là để bảo vệ những nhân vật đặc biệt mang tính riêng tư rất cao. Chỉ có một lần quyền truy cập duy nhất. E là giờ đã hoàn toàn biến mất rồi. Phe này biết ăn nói sao với Minh Uyên đây? Nhưng tôi có thể tìm người đi sửa, cố gắng khôi phục lại. Nếu đã như vậy thì hãy bắt đầu điều tra từ cô gái của 5 năm trước. Mọi chi tiết về vụ tai nạn năm đó hãy tra cho tôi thật rõ ràng. 10 huy động tất cả nguồn lực, phải tìm cho được cô gái đó. Tôi đã nói là phải chịu trách nhiệm với cô ấy. Tôi hiểu rồi. Hóa ra anh ta căn bản không hề biết người đêm đó chính là Hạ Vãn Ninh. Bọn họ quả nhiên đang diễn kịch lừa người mà. Mẹ ơi, ba đối xử với chúng ta tốt như vậy, chúng ta có thể đừng đi được không? Không được đâu con. Đợi chúng ta làm xong việc này thì không thể làm phiền người ta thêm nữa. Nhưng con cảm thấy chú ấy chính là ba của con. Bà nội cũng thấy con rất giống ba. Tự An à, dù chú Thịnh rất tốt nhưng mà đang diễn vở kịch gì đây? Sao nào? Biết mình sắp diễn không nổi nữa rồi nên đang bàn tính đường lui đấy à? Các người muốn làm gì? Hạ Vãn Ninh, vừa rồi tôi đã tình cờ nghe được một bí mật động trời đấy. Thịnh Duật Phong căn bản không hề quen biết cô. Hạ Lâm, chị đừng có nói hàm hồ. Ái chà. Mọi chi tiết về vụ tai nạn năm đó của tôi hãy tra cho thật rõ ràng. Huy động tất cả nguồn lực nhất định phải tìm cho bằng được cô gái năm đó. Tôi đã nói là phải chịu trách nhiệm với cô ấy. Nghe rõ rồi chứ? Hạ Vãn Ninh, cô và Thịnh Duật Phong nếu thực sự quen nhau thì tại sao anh ta còn phải đi tìm người làm gì? Mẹ con cô đúng là đồ giả mạo. Nói mau, có phải là Thẩm Bội Lan tìm các người tới để lừa đảo không? Mẹ ơi. Hạ Lâm, chị nghĩ chỉ cần tìm đại một câu nói, một đoạn ghi âm giả tạo là có thể dọa đuổi được tôi sao? Đừng có mơ.
Buông con ra. Tự An, các người định làm gì? Đây là tập đoàn Thịnh Thị đấy. Thịnh Thị thì đã sao? Cô đừng quên rằng Thịnh Thị không phải tất cả đều là người của Thịnh Dược Phong đâu. Còn có cả người của Minh Uyên nữa, Hạ Vãn Ninh. Trừ khi cô nói ra toàn bộ sự thật, bằng không thì đừng hòng rời khỏi đây. Mọi người muốn tôi nói cái gì? Rất đơn giản thôi. Chỉ cần cô thừa nhận đứa bé này không phải con của Thịnh Dược Phong, và cô với nó vốn dĩ chẳng hề quen biết. Hơn nữa tất cả chuyện này đều là âm mưu quỷ kế của Thẩm Bội Lan. Bà ta vì muốn chiếm giữ sản nghiệp Thịnh gia nên mới ép buộc cô. Nói đi. Đừng nằm mơ nữa, tôi sẽ không nói đâu. Hạ Vãn Ninh, họ cho cô lợi lộc gì rồi mà cô lại ra sức bảo vệ họ như thế? Gia sản Thịnh gia có chia cho cô phần nào không? Còn không mau khai ra đi. Bắt nó quỳ xuống. Để tôi xem cô còn có thể nghênh ngang được đến bao giờ. Đúng là rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Vẫn không chịu nói đúng không? Vậy thì cứ từ từ mà tận hưởng nhé. Cô còn không mau nói đi. Tôi tuyệt đối sẽ không để các người toại nguyện đâu. Cũng cứng đầu gớm nhỉ. Nhưng mà không sao hết. Này, đến lúc anh ra tay rồi đấy. Ông định làm gì? Hạ tiểu thư, nếu cô đã không nghe lời ông chủ của chúng tôi thì tôi đành phải dạy dỗ cô một trận rồi. Đừng qua đây, tránh ra. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Anh nói người phụ nữ đêm hôm đó là Hạ Vãn Ninh sao? Đúng vậy. Chúng tôi đã tìm được một nhân viên phục vụ của khách sạn năm xưa. Dựa theo mô tả của cậu ta thì cực kỳ giống Hạ Vãn Ninh tiểu thư. Đêm đó của 5 năm trước cô ấy quả thực có ở khách sạn. Nhưng nhỡ đâu chỉ là trùng hợp thì sao? Trợ lý Lý, cậu tiếp tục kiểm chứng đi. Nhất định phải xác nhận xem người đêm đó có phải Vãn Ninh hay không. Rõ. Buông con ra, con phải đi tìm mẹ. Ngoan ngoãn chút đi. Không ta xử lý bây giờ. Không được, con nhất định phải cứu mẹ. Buông tôi ra. Cái con đàn bà này, hôm nay tôi sẽ... Khoan đã. Hạ Vãn Ninh, cô nói xem nên hủy hoại gương mặt cô hay là đôi mắt cô thì tốt hơn nhỉ? Theo tôi thì cứ làm mù mắt nó đi, để nó khỏi phá hỏng chuyện tốt của chúng ta nữa. Hạ Lâm, chị điên rồi. Ai bảo cô dám cản đường tôi? Dừng tay lại. Ba ơi, mau cứu mẹ với. Thịnh tổng, đã điều tra rõ rồi. Người đêm đó của 5 năm trước chính là Hạ Vãn Ninh tiểu thư. Vãn Ninh, 5 năm trước tại khách sạn thuộc tập đoàn Thịnh Thị. Sau vụ tai nạn xe đó, chính là em đã cứu anh. Là anh sao? Anh xin lỗi, anh đã để em phải đợi lâu như vậy mới có thể nhận ra nhau. Tốt quá rồi, ba và mẹ cuối cùng cũng nhận nhau rồi. Thịnh Dược Phong, các người còn muốn diễn kịch đến bao giờ? Anh và cô ta vốn dĩ không hề quen biết. Trợ lý Lý, lập tức báo cảnh sát, bắt họ vào đồn cảnh sát. Dựa vào đâu mà bắt chúng tôi? Rõ ràng là các người vì Thịnh gia tìm hai mẹ con này đến để lừa gạt chúng tôi. Này, cô kia, dám làm hại con dâu của tôi à? Kể từ hôm nay, hai người bị sa thải. Ính Viễn không được bước chân vào Thịnh Thị nửa bước. Thẩm Bội Lan,
Bà mất trí rồi. Người thực sự đang lừa gạt chính là mẹ con bà đó. Tôi có bằng chứng cả đấy. Vụ tai nạn xe năm đó đều phải điều tra cho rõ ràng, huy động tất cả nguồn lực, nhất định phải tìm cho ra cô gái năm đó. Tôi đã nói là sẽ chịu trách nhiệm với cô ấy. Mọi người nghe thấy chưa? Chính miệng Thịnh Dược Phong đã nói là phải tìm cô gái đó. Anh ta vốn không hề quen biết Hạ Vãn Ninh. Ngay từ lúc anh ta và trợ lý Lý hai người bàn bạc với nhau về việc tìm người, tôi đã lén ghi âm lại rồi. Quả nhiên đã giúp tôi phát hiện ra anh ta đang lừa gạt mọi người. Dược Phong, chuyện này là sao? Không sai. Tôi đúng là đang tìm cô gái đó. Nhưng lý do tôi tìm cô ấy là vì tôi muốn chịu trách nhiệm với cô ấy. 5 năm trước, vì vụ tai nạn xe đó tôi đã mất đi một phần ký ức. Là tôi đã nhờ trợ lý Lý đi sau khi điều tra, mới biết cô ấy chính là Vãn Ninh. Dược Phong, ý con là Vãn Ninh chính là con dâu của mẹ. Tử An là cháu ruột của mẹ sao? Mẹ đã nói mà. Tử An thông minh đáng yêu như vậy, chắc chắn là cháu của mẹ rồi. Anh nói bậy. Những gì trợ lý Lý nói đều là giả. Anh ta đang giúp anh dựng chuyện. Tôi không nói sai. Chúng tôi đã tìm được người tài xế gây ra tai nạn năm đó. Chính ông ta đã nhận ra cô Hạ Vãn Ninh. Nếu đã như vậy, vậy thì mời người đó ra đây đối chất trực tiếp. Đúng, để tài xế nói rõ mọi chuyện trước mặt mọi người. Thịnh tổng, các vị giám đốc, đừng sợ. Tôi đem chuyện xảy ra 5 năm trước diễn biến vụ tai nạn kể lại rành mạch là được. 5 năm trước, tôi uống say, vô tình đụng phải người ta. Mãi cho đến khi xuất viện, trợ lý Lý tìm đến tôi, bảo tôi nhận diện người bị đụng là ai. Năm đó, người được Thịnh tổng cứu là cô ấy. Ông suy nghĩ cho kỹ rồi hãy nói. Rốt cuộc là ai? Sáng nay ông rõ ràng đã nói với tôi là cô Hạ Vãn Ninh. Là tôi nhìn nhầm. Hai chị em họ trông khá giống nhau. Vừa rồi tôi đã nhìn kỹ lại. Tối hôm đó là vị tiểu thư này. Nhớ kỹ chưa? Đến lúc đó cứ nói thế này: người cứu anh ta chính là tôi. Dù sao đêm đó trời tối mịt, cũng chẳng nhìn rõ được ai là ai đâu. Được thôi, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Miếng ngọc bội này là thứ tôi nhặt được trong đêm tai nạn đó, vẫn luôn được tôi cất giữ. Thật không ngờ. Dược Phong, người cứu anh đêm đó lại chính là em. Đây đúng là món đồ tôi đã đánh mất năm xưa. Vốn dĩ tôi cũng không để tâm, cho đến khi ả Hạ Vãn Ninh này bắt đầu mạo danh tôi. Không thể nào. Sao có thể là chị được? Ái chà, nhân chứng vật chứng đều rành rành ở đây cả nhé. Thẩm Bội Lan, đứa cháu nội này của bà, căn bản chỉ là đồ giả mà thôi. Tất cả đều là màn kịch lừa đảo do hai mẹ con cô ta bày mưu tính kế cả đấy. Bội Lan, chị làm chúng tôi quá thất vọng rồi. Huyết thống Thịnh gia sao có thể để chị làm loạn như thế được? Chị làm thế này chẳng khác nào hủy hoại cơ nghiệp Thịnh gia chỉ trong chớp mắt. Nhưng tôi nhớ rõ người gặp tai nạn rõ ràng là tôi mà. Tuyệt đối không thể là Hạ Lâm được. Vậy thì chắc chắn là cô nhớ nhầm rồi. Nay chân tướng đã rõ ràng. Chiếu theo điều lệ công ty, quyền thừa kế Thịnh thị nên thuộc về tôi. Không được. Những việc chú làm suốt bao năm qua, chúng tôi đều nắm rõ trong lòng bàn tay. Đúng là Dược Phong đã làm sai, nhưng công ty cũng không đến lượt chú quản lý. Thịnh thị vẫn sẽ do Dược Phong điều hành. Dựa vào cái gì chứ? Chỉ cần Dược Phong còn ở đây thì Thịnh thị chưa tới lượt chú làm chủ đâu chị. Được thôi. Là Thịnh Minh khuyên tôi đây không xứng tầm. Dược Phong, em mới chính là người anh cần tìm. Em không ham muốn bất cứ thứ gì. Em chỉ muốn anh cưới em, cho em một danh phận chính thức thôi. Sao nào? Mới đó mà đã muốn đá Thịnh Minh Uyên đi rồi à? Em cũng là bị ép buộc thôi mà. Lão già lụ phụ như ông ta ai mà thèm thích cơ chứ. Em không quan tâm. Dẫu sao năm đó em đã cứu anh. Anh nhất định phải chịu trách nhiệm với em. Vãn Ninh, chúng ta đi thôi. Sau này á, mọi việc lớn nhỏ trong cái nhà này đều phải báo cáo qua tôi trước.
Đã nghe rõ chưa hả? Nhưng thiếu gia chỉ bảo cô ở tạm thôi mà. Ấy gì? Đợi đến khi tôi gả vào Thịnh gia thì tôi chính là nữ chủ nhân của cái nhà này đấy. Liệu hồn mà làm vừa lòng tôi. Được rồi, lui ra hết đi. Yên tâm đi, tôi chắc chắn sẽ phối hợp với anh. Trợ lý Lý, tôi cứ cảm thấy chuyện này có gì đó không ổn. Cậu tiếp tục điều tra đi, đặc biệt là gã tài xế đó và lai lịch thực sự của miếng ngọc bội kia. Rõ thưa sếp. Nhanh chóng làm sáng tỏ chân tướng. Tôi luôn cảm thấy Vãn Ninh mới chính là người tôi tìm kiếm bấy lâu nay. Vãn Ninh, mẹ con cứ yên tâm ở lại đây. Còn vị trí trợ lý này, mẹ vẫn sẽ giữ lại cho con cứ tin mẹ. Đợi thêm một thời gian nữa, Duật Phong nhất định sẽ điều tra làm sáng tỏ mọi chuyện. Con hiểu rồi, thưa Thịnh phu nhân. Tự An, nếu con thật sự là cháu nội của bà thì tốt biết mấy. Bà nội đừng buồn ạ. Cho dù con không phải cháu ruột của bà, sau này lớn lên con cũng sẽ bảo vệ bà. Ngoan lắm. Hạ Vãn Ninh, cô muốn mặc giày ở lại Thịnh gia à? Tôi quyết không đồng ý. Tài liệu mật đó vô cùng quan trọng. Bây giờ đã bị mất rồi. Tổn thất của công ty Liệu các người có gánh vác nổi không? Các người lấy gì để đền mạng đây? Người đâu? Mau đến đây. Thằng nhóc này đã trộm tài liệu mật của công ty. Mau bắt nó lại cho tôi. Con không có trộm. Tự An ngay cả mặt chữ còn chưa biết hết. Sao có thể trộm đồ được chứ? Tài liệu mật này rõ ràng được lôi ra từ trong túi của nó. Cô còn định chối cãi cái gì? Hạ Vãn Ninh, tôi nói cho cô biết, đánh cắp bí mật thương mại là trọng tội đấy. Mẹ con cô nên cút khỏi Thịnh gia từ sớm mới đúng. Người đâu? Bắt lấy bọn họ giải lên đồn cảnh sát cho tôi. Khoan đã, chúng tôi yêu cầu kiểm tra camera giám sát, còn không mau ra tay đi. Thả con ra, con không có trộm. Thả con ra. Mẹ ơi, dừng tay lại. Ta tin tưởng nhân phẩm của Vãn Ninh và Tự An. Lập tức đi kiểm tra camera. Không cần thiết, mọi người đều tận mắt thấy rồi. Còn cần tra xét gì nữa? Hạ Lâm, cô lấy tư cách gì mà dám ra lệnh ở tập đoàn Thịnh Thị này? Thứ dựa vào việc tôi sắp trở thành nữ chủ nhân của Thịnh gia. Đợi tôi và Duật Phong kết hôn, tôi sẽ tiếp quản toàn bộ mọi quyền hành từ bà. Bà già rồi đã đến lúc vào viện dưỡng lão mà hưởng phúc đi. Cô đừng nằm mơ. Chừng nào tôi còn ở đây thì cô đừng hòng bước chân vào Thịnh Thị nửa bước. Vậy thì bà cứ việc mà giữ gìn sức khỏe cho tốt nhé. Dẫu sao tuổi bà cũng đã cao rồi, nhỡ đâu lại lăn đùng ra vì tức giận thì khổ. Cô Thịnh phu nhân, bà nội, mau gọi cấp cứu đi. Tự An, đứa bé bị xuất huyết nội sọ, phải tiến hành phẫu thuật ngay lập tức. Bác sĩ, xin ông nhất định phải cứu lấy con trai tôi đi đóng viện phí ngay đây. Hạ Lâm, trả lại cho tôi. Trả ư? Bây giờ tôi có quyền nghi ngờ chiếc thẻ này cũng là do cô ăn cắp mà có. Đây là số tiền Thịnh phu nhân đưa cho chúng tôi. Tự An đang cần phẫu thuật gấp, trả lại cho tôi. Thịnh Duật Phong hiện đang đi công tác. Anh ấy đang trên chuyến bay về. Cô nghĩ anh ấy sẽ thèm bắt máy của cô sao? Hạ Lâm, tôi liều mạng với chị. Tự An, hành vi trộm cắp thẻ ngân hàng chắc cũng đủ để cô bóc lịch vài năm đấy nhỉ. Bắt lấy nó rồi giải lên đồn cảnh sát cho tôi. Tôi xin chị, tôi lạy chị, cho tôi cứu Tự An trước đã. Đợi phẫu thuật xong rồi chị muốn xử tôi thế nào cũng được. Nó có chết thì cũng kệ nó, liên quan quá gì đến tôi. Mang đi. Không, tôi không đi.
Tôi không đi đâu. Tôi không đi. Tôi phải cứu con trai tôi. Tự An. Lừng tay. Dục Phong, anh về rồi sao? Mẹ tôi thế nào rồi? Anh yên tâm đi, dì không sao đâu. Vãn Ninh và Tử An đâu rồi? Em nghe nói Hạ Vãn Ninh đã dẫn con bỏ đi từ lâu rồi. Bỏ đi? Sao có thể như vậy được? Tất cả là lỗi của em. Lẽ ra em không nên vạch trần chuyện cô ta lấy trộm tài liệu trước mặt mọi người, khiến dì tức giận đến mức ngất xỉu. Hạ Vãn Ninh, thế là bế con rời khỏi đây luôn. Tôi cầu xin chị, Tử An bây giờ cần được phẫu thuật ngay lập tức. Chỉ cần chị chịu cứu nó, điều gì tôi cũng đồng ý với chị hết được thôi. Tiền thì tôi có thể đưa cho cô, nhưng cô phải hứa với tôi một chuyện, vĩnh viễn rời khỏi Thịnh gia. Cô nói cô ấy lấy trộm tài liệu sao? Điều này tuyệt đối không thể. Rất nhiều người đã tận mắt chứng kiến, ai cũng có thể làm chứng. Tài liệu đó rõ ràng được tìm thấy từ cặp sách của Tử An. Chắc hẳn cô ta cảm thấy có lỗi với anh, không còn mặt mũi nào nhìn anh nữa, nên mới chọn cách bỏ đi như vậy. Chuyện này tôi nhất định sẽ điều tra cho ra ngô ra khoai. Hy vọng đến lúc đó cô không giấu giếm tôi điều gì. Tất cả là tại mẹ. Là do mẹ vô dụng. Mẹ đã không bảo vệ tốt cho hai con. Mẹ ơi, để con giúp mẹ. Ôi trời, mau ngồi xuống đi con. Trời đang lạnh đấy, con cũng vừa mới xuất viện thôi mà. Đi nào. Lại đây, uống lúc còn nóng đi con. Mẹ có cho thêm đường vào cho con đấy. Mẹ ăn trước đi ạ. Mẹ cứ bận rộn suốt thôi, chẳng có lúc nào để ăn cơm cả. Ngọt thật đấy. Tử An của mẹ là ngoan nhất đời. Giá mà con có thể lớn nhanh thêm một chút thì tốt biết mấy. Thế là con có thể giúp mẹ rồi. Cái thằng bé này, có con phụ giúp thế này, mẹ chẳng thấy mệt chút nào cả. Cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Vãn Ninh, Tử An. Sao thế con? Nếu mẹ mà vẫn còn làm việc ở Thịnh thị thì đã không phải vất vả thế này. Không vất vả đâu con. Tự thân vận động, làm giàu bằng đôi tay mình thì công việc nào cũng đáng trân trọng cả. Con nhất định sẽ chăm chỉ học hành để kiếm tiền nuôi mẹ. Chủ quán ơi, cho 2 bát cháo. Có ngay đây ạ. Cuối cùng cũng để tao tóm được hai mẹ con mày nhé. Sao nào? Bị nhà giàu đá ra đường rồi à, mà giờ phải đi bán cháo vỉa hè thế này. Anh đến đây làm gì? Tất nhiên là đón hai mẹ con em về nhà rồi. Về chung sống với anh. Sợ như anh á. Nhìn cái bản mặt chú kìa. Tóc chẳng còn mấy sợi mà bụng thì to vượt mặt. Đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Hạ Vãn Ninh, cô vẫn còn mơ mộng bước chân vào Thịnh gia sao? Đừng nằm mơ giữa ban ngày nữa. Người ta là giới thượng lưu, còn cô là hạng đàn bà một nách một con. Ai mà thèm rước cô chứ? Chỉ có tôi là không chê bai cô thôi. Theo tôi về nhà đi. Tôi đảm bảo cho hai mẹ con ăn ngon mặc đẹp, nuôi luôn cả thằng nhóc này nữa. Chúng tôi tự làm tự ăn bằng đôi tay mình, kiếm tiền một cách đường đường chính chính, không cần ai phải nuôi cả. Cái đống mỡ thừa trên người chú bán đi cũng chẳng đáng một xu đâu. Tao sẽ đập nát cái sạp hàng này để xem đến lúc đó bọn mày có quỳ xuống cầu xin tao. Tao đập này, dừng tay lại. Tao cứ đập đấy. Dừng tay, đập nát hết này. Tôi bảo anh dừng tay ngay.
Đứa nào mù mắt mà dám đánh ông đây? Sao nào, ngay cả tôi mà anh cũng không nhận ra à? Thịnh phu nhân, là tôi mù mắt. Tôi có mắt như mù à? Tôi cút ngay đây. Tôi cút liền à? Nhớ cho kỹ đấy. Còn để tôi thấy anh bắt nạt họ một lần nữa thì tôi tuyệt đối sẽ không nương tay đâu. Bà nội. Bà nội ơi, con nhớ bà lắm. Bà cũng rất nhớ con. Tự An à. Vãn Ninh, mẹ không cố ý muốn làm phiền con đâu. Chỉ là mẹ nghe nói Tự An bị thương cho nên mẹ vẫn luôn tìm kiếm hai mẹ con. Thịnh phu nhân, trời lạnh thế này, uống một bát cháo nóng cho ấm người đi. Bà nội, mau lại đây, cháo mẹ con nấu ngon lắm đó. Cháo này thật sự không tệ. Thấy chưa, mẹ con làm là ngon nhất luôn. Vãn Ninh, thật ra lần này mẹ đến đây là hy vọng hai mẹ con có thể đến dự tiệc mừng thọ của mẹ. Bà nội sắp sinh nhật rồi à. Mẹ nhớ Tự An quá, cũng thèm món con làm nữa. Nếu hai mẹ con chịu về Thịnh gia, mẹ sẵn sàng lo tiền bạc. Thịnh phu nhân, số tiền phu nhân cho đã cứu mạng Tự An, con vẫn luôn muốn tìm cơ hội cảm ơn. Tiệc mừng thọ lần này xin để con đứng ra chuẩn bị. Tốt quá rồi, cuối cùng con cũng được gặp bà nội và ba rồi. Làm tôi hết hồn. Anh tới đây làm gì? Nhỡ bị người ta phát hiện thì làm sao? Cô đừng quên hôm nay là tiệc mừng thọ của Thẩm Bội Lan. Đây là cơ hội tốt của chúng ta. Tất nhiên em không quên. Nhưng bà ta nói sẽ tổ chức ở nhà, vậy càng đúng ý. Tìm cách bắt Thịnh Duật Phong uống thứ này. Dù không chết, nhưng đủ để khiến anh ta lại thành người thực vật lần nữa. Anh mất trí rồi sao? Hôm nay là ngay tại tiệc mừng thọ đó. Không phải đã nói là đợi em gả vào Thịnh gia sao? Tôi đợi không nổi nữa. Tôi chỉ muốn Thẩm Bội Lan ngay trước bao ánh mắt trơ mắt nhìn con trai bà ta gục xuống. Lỡ bị điều tra ra thì sao? Không có lỡ nào hết. Cô nghĩ đi, chuyện thành rồi. Mọi thứ của Thịnh gia đều là của chúng ta. Cô không sợ Hạ Vãn Ninh quay về lần nữa đạp cô dưới chân sao? Được. Em đồng ý với anh. Chị dâu, món quà mừng thọ này hy vọng chị sẽ thích. Đời chị rối tung rối mù, Thịnh thị sẽ về tay tôi hết. Thịnh Duật Phong, anh ngàn vạn lần đừng trách tôi. Muốn trách thì trách anh đã chắn đường chúng tôi. Phu nhân, cô Hạ đến rồi ạ. Vãn Ninh, hôm nay tôi coi nơi này như nhà mình. Ngàn vạn lần đừng khách sáo. Bà nội, chúc bà nội sinh nhật vui vẻ. Ôi trời, cảm ơn Tự An. Mau vào đây, mau ngồi xuống. Thịnh phu nhân, sao không thấy Duật Phong vậy ạ? Nó đang bận trong thư phòng. Mẹ chưa nói cho nó biết hôm nay hai mẹ con đến để cho nó một bất ngờ. Hay là mọi người tự lên đó tìm anh nó đi. Được, con muốn đi tìm ba. Không đúng, chú Thịnh. Vãn Ninh, hai mẹ con dạo này vẫn ổn chứ? Đời anh nhất định sẽ tra cho ra lẽ mọi chuyện.
Duật Phong, tiệc thọ sắp bắt đầu rồi. Dì bảo em gọi anh xuống. Đây là gì? Đích thân dặn nhà bếp chuẩn bị trà sâm cho anh. Nói là để anh bồi bổ tinh thần. Để đó đi, lát nữa tôi xuống. Không được, anh nên uống hết sớm đi. Đó là cái tấm lòng của dì mà. Sao vậy? Sao sắc mặt cô khó coi thế? Không có gì. Chỉ là tối qua em ngủ không ngon. Anh uống nhanh đi. Hôm nay cô có vẻ quan tâm tôi quá nhỉ? Tất nhiên rồi. Em lo cho anh. Anh vì chuyện công ty mà vất vả quá. Tôi không khác. Mang xuống đi. Sao có thể như vậy được? Đây là gì? Đích thân chuẩn bị cho anh. Lát nữa nguội mất. Anh uống nhanh đi. Mẹ ơi, nhanh lên. Tự An, cẩn thận đừng bị ngã. Tôi hình như nghe thấy giọng của Vãn Ninh và Tự An. Anh nghe nhầm rồi. Tránh ra. Duật Phong, anh cứ coi như là để em dễ bề ăn nói trước mặt dì. Anh uống đi mà. Anh uống đi mà. Tự An, đau quá. Tự An, ngã chỗ nào rồi? Con không sao. Con lì lắm mà. Đứa nhỏ này, mẹ chẳng đã nói con rồi sao? Bảo con đừng có vội mà. Mẹ ơi, con sai rồi. Tại con sốt ruột đi tìm chú Thịnh. Vãn Ninh, hai mẹ con thực sự về rồi. Là Thịnh phu nhân bảo tôi qua chuẩn bị tiệc tối. Đúng lúc. Tử An cũng muốn đến gặp anh. Chú Thịnh, con nhớ chú lắm. Tự An ngoan, thời gian qua tôi cũng rất nhớ con. Hạ Vãn Ninh, ai cho phép cô dẫn đứa trẻ này về đây? Im miệng, tôi không cho phép cô sỉ nhục cô ấy như vậy. Nếu không thì Thịnh gia cô cũng đừng hòng ở lại. Đi thôi, chúng ta đi tìm mẹ thôi. Có hai mẹ con ở đây, chắc chắn hôm nay bà sẽ rất vui. Đi nào. Nào, cạn ly. Con chúc mẹ Phúc như Đông Hải Thọ tỷ Nam Sơn. Cháu chúc bà nội sinh nhật vui vẻ, mãi luôn mạnh khỏe bà nhé. Lời chúc của các con ta nhận hết rồi. Thịnh phu nhân, bác bị Trường Thọ trước mặt người. Chính tay con tự làm đấy ạ. Người nếm thử xem. Bà nội mau nếm thử đi ạ. Được, được. Hôm nay là sinh nhật hạnh phúc nhất của ta. Có các con ở bên cạnh, chẳng gì sánh bằng được. Nào, cùng cạn ly. Có gì mà ghê gớm chứ. Hạ Vãn Ninh, cho dù mọi người đều yêu quý cô thì đã sao nào? Chẳng phải người duy nhất có thể ở lại Thịnh gia vẫn là tôi sao? Để tôi dạy cho cô biết thế nào là lễ độ. Hạ tiểu thư, phu nhân đã dặn rồi, hôm nay không để cô dùng bữa cùng. Dựa vào cái gì mà không cho tôi dự tiệc? Tránh ra. Đây là ý của lão phu nhân, xin cô đừng làm khó chúng tôi. Nào, cạn ly. Ăn nhiều vào nhé. Sao vậy? Vãn Ninh, anh muốn ở bên em. Vãn Ninh, anh muốn chúng ta thành một đôi. Anh biết chuyện này hơi đột ngột, nhưng anh không muốn lừa dối bản thân mình nữa. Những ngày qua anh đã suy nghĩ rất kỹ rồi. Bất kể sự thật 5 năm trước là gì đi chăng nữa, thì anh chỉ biết hiện tại anh thật lòng yêu em.
Có phải quá bất ngờ không? Anh sẽ để em có thời gian cân nhắc. Nhưng anh muốn em hiểu rằng tình cảm này không phải vì trách nhiệm, mà là anh thật lòng yêu em. Em và Tự An chính là những người anh muốn bảo vệ nhất. Lân. Vậy là em đồng ý rồi sao? Dạ. Bà nội, thế này có hơi kỳ không ạ? Nhìn trộm gì chứ, không hổ danh là con trai ta. Tự An à, sau này chúng ta chính là người một nhà rồi, tuyệt quá đi. Ngày mai em quay lại công ty đi. Vị trí của em mẹ vẫn luôn giữ lại cho em. Lân, em nghe theo anh. Hạ Vãn Ninh, cô dựa vào cái gì chứ? Kế hoạch có thay đổi. Tôi cần anh giúp tôi một việc. Thịnh tổng, sau này ngài phát đạt rồi, cũng đừng quên tôi đấy nhé. Yên tâm đi, tối nay đợi tin của Hạ Lâm. Thịnh Dược Phong nhất định sẽ gặp chuyện. Phải, Thịnh tổng quả nhiên cao tay. Thế nào rồi, kế hoạch thành công rồi chứ? Thịnh Dược Phong có sập bẫy không? Sao giờ anh mới bắt máy hả? Tôi nói cho anh biết, nếu không phải tại Ả Hạ Vãn Ninh đó, thì kế hoạch của chúng ta đã thành công rồi. Cái gì? Không phải lỗi của tôi. Chính là con đàn bà Hạ Vãn Ninh đó. Nó đã mê hoặc Thịnh Dược Phong. Bây giờ cả Thịnh gia đều xoay quanh nó vậy. Anh mau nghĩ cách gì giải quyết gọn bọn chúng một lần cho xong. Dám phá hỏng chuyện tốt của lão tử này sao? Em nói đúng. Phải tống khứ bọn chúng ra khỏi Thịnh gia. Hạ Vãn Ninh, tao sẽ khiến mày thân bại danh liệt, vĩnh viễn không ngóc đầu lên nổi. Đại Lực, có em. Cho cậu một cơ hội. Tống khứ Hạ Vãn Ninh đi cho tôi. Xong việc, tôi sẽ hậu tạ xứng đáng. Thịnh tổng cứ yên tâm, chuyện này em nhất định sẽ lo liệu êm xuôi. Trần Đại Lực, anh định làm cái gì thế hả? Trần Đại Lực, anh có biết đây là hành vi bắt cóc không? Anh đang phạm pháp đấy. Ai bắt cóc cơ? Tôi đưa vợ con mình về nhà thì sao gọi là bắt cóc được? Con trai. Tự An, mẹ ơi, chúng ta mau báo cảnh sát đi. Án ta là người xấu. Trần Đại Lực, nó vẫn còn là một đứa trẻ. Tôi có đụng chạm gì đến anh đâu. Anh dựa vào cái gì mà bắt chúng tôi? Hai người là vợ con của tôi. Dĩ nhiên là phải đưa hai người về quê rồi. Đợi sau khi về đến quê nhà, chúng ta sẽ lập tức kết hôn. Cái gì cơ? Anh nằm mơ đi. Còn dám cựa quậy là tôi cho hai mẹ con cô đi chầu ông Vải ngay lập tức đấy. Mẹ ơi, con sợ quá. Đừng sợ, nhất định sẽ có người đến cứu mẹ con mình thôi. Sao Vãn Ninh vẫn chưa đến nhỉ? Bình thường cô ấy rất đúng giờ mà. Xin lỗi, số máy quý khách vừa gọi hiện tại không thể liên lạc được. Xin vui lòng gọi lại sau. Chẳng lẽ trên đường đến đây đã xảy ra chuyện gì rồi sao? Hạ Vãn Ninh quả nhiên là không có mặt. Dược Phong, cô đến đây làm gì?
Tôi đến để đưa cho anh số tài liệu cần dùng cho cuộc họp. Đây không phải là nhiệm vụ của cô. Sau này đừng có báo cáo vượt cấp như vậy nữa. Giờ này rồi mà vẫn chưa thấy đến. Hay là có chuyện gì chẳng lành rồi? Anh đang đợi Hạ Vãn Ninh đấy à? Để tôi nói cho anh hay. Có lẽ cô ta sẽ không đến đâu. Cô nói vậy là có ý gì? Trước đây cô ta vì tiền mà giả làm thiếu phu nhân Thịnh gia, thì bây giờ dĩ nhiên cũng có thể vì tiền mà vứt bỏ công việc này thôi. Cái loại đàn bà có xuất thân như cô ta, giỏi nhất chính là cái trò lạc mềm buộc chặt mà. Đủ rồi. Vãn Ninh là người như thế nào, tôi là người rõ nhất. Không mượn cô ở đây nói hàm hồ. Viện trưởng Trương à, lần trước đó đa tạ ông đã giúp tôi sửa đổi bản kết quả giám định đó. Nhờ vậy mà Thịnh gia chúng tôi mới vượt qua được cửa ải khó khăn. Thịnh phu nhân, có phải bà nhớ nhầm rồi không? Báo cáo do chúng tôi cung cấp đều dựa trên kiểm tra khoa học, chưa từng sửa đổi bất kỳ kết quả nào. Ấy gì? Nhưng bản báo cáo lần trước, bản báo cáo quan hệ cha con đó là thật. Hạ Từ An thực sự là con trai ruột của Thịnh tổng. Chuyện này Tử An là cháu nội ruột của ta. Bản báo cáo đó là thật. Ta phải đi báo cho Dược Phong ngay lập tức. Khoan đã. Biết đâu là do Hạ Vãn Ninh. Cô ta tự thấy xấu hổ nên mới dẫn theo đứa trẻ. Rồi đi rồi thì sao? Tránh ra. Dược Phong, Tử An chính là con trai ruột của con. Bản báo cáo giám định đó là thật. Mẹ nói cái gì cơ? Trời ạ, vừa rồi mẹ đã liên lạc với viện trưởng Trương của cơ quan giám định. Ông ấy đã đích thân xác nhận bản báo cáo đó chính xác 100%. Không thể nào, bản báo cáo đó rõ ràng là do mọi người làm giả mà. Mẹ, bản báo cáo đó không phải do mẹ âm thầm tìm người sắp xếp sao? Ôi, là mẹ đã nhầm lẫn rồi. Mẹ cứ ngỡ người bạn học cũ của mình đã âm thầm giúp đỡ mẹ. Nhưng vừa rồi ông ấy chính miệng nói, kết quả giám định đó không hề có ai nhúng tay vào cả. Lúc trước chúng ta quả thực đã hiểu lầm mẹ con cô ấy rồi. Kết quả đó hoàn toàn là thật. Thịnh tổng, đây là mẫu xét nghiệm của ngài và Tử An chúng. Tôi đã làm lại một bản giám định cha con khác. Tử An thực sự là con trai của tôi sao? Lần trước khi Tử An đến nhà, mẹ đã bảo trợ lý Lý âm thầm làm giám định cha con thêm một lần nữa. Chuyện này tuyệt đối là thật. Tốt quá rồi, con đã biết ngay mà. Vãn Ninh chính là người con luôn tìm kiếm. Không thể nào, tuyệt đối không thể là Hạ Vãn Ninh được. Em biết rồi, đây chắc chắn là cái bẫy do Hạ Vãn Ninh giăng ra. Cô ta đã mua chuộc cơ quan giám định rồi. Đủ rồi đấy. Hạ Lâm, sự việc đã đến nước này, cô vẫn còn muốn bôi nhọ Vãn Ninh sao? Cô tự nhìn cho kỹ đi. Tử An chính là con trai của Thịnh Dược Phong tôi. Chuyện này không thể nào xảy ra được. Em mới là người anh cần tìm. Em mới là người phụ nữ của 5 năm trước mà. Tên tài xế đó cũng đã khai rồi. Hạ tiểu thư chúng tôi đã điều tra rõ ràng toàn bộ sự việc rồi. Tên tài xế đã thừa nhận chính cô đã mua chuộc hắn ta. Còn chuyện cô mạo danh thân phận của Vãn Ninh nữa. Cô đã hủy sạch toàn bộ video giám sát. Ngay cả chuyện Tử An bị ngã cũng là do cô làm. Bây giờ mời cô rời khỏi tập đoàn Thịnh Thị. Từ nay về sau đừng xuất hiện trước mặt Hạ Vãn Ninh và Tử An. Luật Phong, chúng ta mau tìm cho được hai mẹ con họ để được đoàn tụ cho đàng hoàng. Thịnh tổng, không hay rồi, tiểu thư và tiểu thiếu gia mất tích rồi. Ấy gì? Trợ lý Lý, báo cảnh sát trước, sau đó tập hợp tất cả mọi người đi tìm Vãn Ninh và Tử An. Trước khi trời tối bằng mọi giá tôi phải thấy hai mẹ con họ. Trước khi trời tối bằng mọi giá tôi phải thấy hai mẹ con họ. Sao lại đột nhiên mất tích được chứ? Giờ phải làm sao đây? Hạ Lâm, có phải cô làm không? Không phải tôi. Sáng nay chỉ có cô biết Hạ Vãn Ninh sẽ đến công ty. Vừa nãy cô còn như đang hả hê trên nỗi họa của người ta. Cô nghĩ chúng tôi đều mù hết sao? Tôi chỉ nói sự thật thôi. Hạ Vãn Ninh, cô ta vốn dĩ đã chẳng phải người biết an phận. Biết đâu là cô ta tự gây chuyện với người khác nên mới... Mẹ ở đây chờ con. Con nhất định sẽ tìm được Vãn Ninh và Tử An. Được. Trông cho kỹ vào. Nếu để người chạy mất cậu biết hậu quả rồi đấy. Thịnh tổng cứ yên tâm. Chỗ này hẻo lánh lắm. Cửa nẻo, cửa sổ tôi đã khóa chặt hết rồi. Nhớ cho kỹ. Ngoài tôi ra, ai tới cũng đừng mở cửa. Lâm Vân. Trần Đại Lực, đây là chỗ nào vậy? Mau thả mẹ con tôi ra. Ngoan ngoãn ở yên đó. Đợi việc lớn của Thịnh tổng xong xuôi
Biết đâu tôi còn được giữ lại. Ai mẹ con cô ấy? Vẫn đang mơ giữa ban ngày đó. Sẽ không có ai đến cứu hai người đâu. Chú nói bậy. Chú Thịnh nhất định sẽ tới cứu chúng cháu. Thịnh Duật Phong. Người ta là ông chủ lớn, lại thèm để ý sống chết của loại người như các người à. Đợi việc lớn của Thịnh tổng xong xuôi, hai mẹ con cô cứ theo tôi mà sống. Tôi không chê bai hai người là may lắm rồi. Trần Đại Lực, anh làm vậy là phạm pháp. Chỉ cần tôi báo cảnh sát đừng phí công nữa. Cô mà biết điều nghe lời thì tôi sẽ nuôi thằng nhóc này như con ruột. Còn nếu cô không nghe, tôi sẽ bán nó vào trong núi, để cô cả đời cũng chẳng gặp lại được. Tự An, con đừng sợ. Chúng ta nhất định sẽ trốn thoát được. Thịnh tổng, những địa điểm khả nghi đã được rà soát toàn bộ, không phát hiện thấy tung tích đứa bé và cô Hạ. Còn camera thì sao? Cảnh sát đã trích xuất xong rồi. Tất cả camera giám sát đường xung quanh chiếc xe tải đó đã đi ra vùng ngoại ô. Mở rộng phạm vi tìm kiếm. Đúng rồi, tiếp tục điều tra cho tôi. Tìm ra nơi ẩn náu của Thịnh Minh Uyên và Trần Đại Lực rõ. Vãn Ninh, Tự An, anh nhất định sẽ tìm thấy hai mẹ con. Đã tìm thấy người chưa con? Tất cả là tại mẹ. Nếu mẹ không đến làm phiền mẹ con cô ấy thì đã không xảy ra chuyện như thế này. Mẹ, không trách mẹ đâu. Duật Phong, anh đừng nóng vội quá. Có cuốn lên cũng chẳng tìm được người ngay đâu. Anh uống chén trà này đi cho bình tĩnh. Cô đã bỏ cái gì vào nước này? Tôi có bỏ gì đâu chứ. Tôi hỏi cô lần cuối, Vãn Ninh và Tự An đang ở đâu? Sao anh lại đi hỏi tôi chuyện đó? Chuyện ngày hôm nay, tôi nghi ngờ chính cô đã cấu kết với Thịnh Minh Uyên. Đầu tiên là bỏ thuốc vào nước, sau đó lên kế hoạch bắt cóc Vãn Ninh. Hạ Lâm, nói mau, rốt cuộc cô đã đem Vãn Ninh và Tự An giấu ở đâu rồi? Tôi không biết, tôi thật sự không biết mà. Cứng đầu không nói đúng không? Vào đây. Nếu cô ta đã không chịu khai thì để cô ta tự mình nếm thử chén trà này đi. Thả tôi ra, đổ vào cho tôi. Đừng, làm ơn, tôi nói. Là Thịnh Minh Uyên. Ông ta và Trần Đại Lực đã đưa người đi rồi. Vị trí cụ thể là ở quê cũ của Trần Đại Lực. Tôi có địa chỉ ở đây. Trần Đại Lực, thằng bé phát sốt rồi, mau mở cửa ra. Ồn ào gì thế? Thằng nhóc ranh đó lại làm sao nữa? Mày, mẹ ơi mau chạy đi. Thằng nhóc này. Là lối om sòm cái gì? Muốn chết à? Cô ta, chúng nó chạy thoát rồi. Còn không mau đuổi theo, hướng kia kìa. Mẹ ơi, út cuộc mình đang đi đâu vậy mẹ? Phải rời khỏi đây trước đã, rồi tìm người giúp đỡ. Tự An, chạy mau lên con. Bên kia. Mẹ ơi, con chạy hết nổi rồi. Cố gắng thêm chút nữa thôi con. Mẹ sẽ tìm được người đến cứu chúng ta. Hạ Vãn Ninh, chạy đi. Sao, không chạy nữa đi? Thịnh Minh Uyên, nếu ông dám động vào mẹ con tôi, Thịnh Duật Phong tuyệt đối sẽ không để yên cho ông đâu. Thịnh tổng mà, để tôi. Con đàn bà này đánh tôi phải dạy dỗ cô ta một trận. Không cần, xử luôn đi. Diệt cỏ tận gốc. Hả? Xử đi. Nhưng tôi vẫn muốn giữ cô ta lại. Gả cho tôi, sinh cho tôi một đứa con trai nữa. Đồ vô dụng. Giữa bọn họ lại chờ Thịnh Duật Phong mò tới sao? Nhanh lên. Xong việc thì tìm chỗ chôn. Tự An. Mẹ.
Tôi không nỡ ra tay. Một người phụ nữ xinh thế này, xử lý thì tiếc quá. Anh không ra tay, chỉ để tôi. Vạn Ninh, Tự An, bà nội tới rồi. Thịnh tổng, không thấy người đâu. Có máu. Chắc bọn họ vừa rời đi chưa lâu. Trợ lý Lý, mau dẫn người đi lục soát. Thịnh Minh Uyên, chú dừng tay đi. Chú không sợ Thịnh Duật Phong biết sao? Chết rồi thì không còn chứng cứ, ai biết là tôi làm. Trần Đại Lực, một khi đã ra tay với người ta thì không quay đầu được nữa. Anh còn mẹ già phải nuôi, đừng lún sâu thêm. Thịnh tổng, hay là tỉnh táo một chút được không? Cô ta đang lừa anh. Mau bắt họ lại, chạy mau. Mẹ, thả mẹ con ra. Cô không được đi tránh ra. Tự An, Hạ Vãn Ninh, đi đi. Đừng mà, dừng tay. Lên. Tôi có làm gì ai đâu, đừng bắt tôi. Tự An đâu? Vừa nãy còn ở đây mà. Thịnh Minh Uyên cũng biến mất rồi. Có khi nào hắn đưa Tự An đi rồi không? Trợ lý Lý, cho người đuổi theo. Đi. Yên tâm, Tự An nhất định không sao. Buông cháu ra, qua đây con muốn đi tìm ba với mẹ. Im miệng. Tại mẹ con mày hết ủi hết mọi thứ của tao. Nếu không có mày, Thịnh gia đã tuyệt tự, công ty đã là của tao từ lâu rồi. Tao đợi 5 năm rồi, suốt 5 năm qua. Kẻ thù ác. Bây giờ Thịnh Duật Phong đã tìm thấy mày, tao chẳng còn gì nữa. Đã là thứ tao không có được thì đừng hòng ai có được nó. Ba ơi. Tự An, dừng tay lại. Thịnh Minh Uyên, bỏ dao xuống đi. Bây giờ chú quay đầu vẫn còn kịp đấy. Thịnh thị vốn dĩ phải thuộc về tôi. Tôi đã chờ đợi bao nhiêu năm nay, không đời nào tôi nhường cho cậu. Hạ Lâm, lùm tay lại đi. Các người đã đường cùng rồi. Tôi không làm nữa. Việc này không liên quan đến tôi. Tôi không làm. Cô không được đi. Nếu không vì cô ngốc thì kế hoạch của chúng ta có thất bại không? Tất cả những thứ này là cô nợ tôi. Là do anh quá tham lam thì có. Anh cứ nhất quyết phải tranh giành Thịnh thị làm gì? Tôi không làm. Không được. Cô mau giúp tôi xử lý thằng nhóc ranh này đi. Cô mau giúp tôi xử nó đi. Tôi không làm. Tôi không. Cô mau giúp tôi xử nó đi. Mau xử nó đi. Dừng tay lại. Buông tôi ra. Các người định làm gì? Bà nội. Tự An. Vãn Ninh. Tự An. Xin lỗi. Mẹ đến muộn rồi. Con không sao đâu mẹ. Con rất dũng cảm mà. Vãn Ninh, có một chuyện mẹ nhất định phải nói cho con biết. Hai mẹ con chính là những người mà Duật Phong mấy năm nay luôn luôn tìm kiếm. Tự An, thằng bé chính là huyết mạch thật sự của Thịnh gia. Nói như vậy, chúng ta thực sự là... Anh đã xác minh rồi. Người ở khách sạn đêm đó chính là em. Báo cáo xét nghiệm huyết thống cũng đã có. Tự An đúng là con trai của anh. Vậy nên chúng ta thực sự là một gia đình. Đúng vậy. Chúng ta mãi mãi là một gia đình. Tuyệt quá đi. Cuối cùng con cũng tìm thấy ba rồi. Vãn Ninh, 5 năm qua anh đã bỏ lỡ quá nhiều. Thật may là ông trời đã để chúng ta được đoàn tụ một lần nữa. Em yên tâm đi, kể từ ngày hôm nay, mỗi một ngày trôi qua anh đều sẽ luôn ghi nhớ em, che chở cho em và yêu thương em. Duật Phong, cảm ơn anh vì đã chưa từng từ bỏ việc tìm kiếm mẹ con em. Cảm ơn anh đã cho Tự An một gia đình trọn vẹn. Còn cả mẹ nữa. Ba và mẹ cũng phải yêu con nữa đấy. Ba đương nhiên là yêu con nhất rồi.
Nào, cả nhà mình cùng nhìn vào ống kính nhé.